Chào mừng đến với thế giới không dây. Dưới đây công bố quy tắc trò chơi và cách chơi. Đây là một căn hộ địa ngục. Toàn bộ 20 người chơi sẽ bị cuốn vào bên trong căn hộ này. Một con quỷ sẽ được sinh ra ngẫu nhiên khi quỷ chết. Do đó, những ai còn sống sẽ được coi là người chiến thắng. Và khi trong căn hộ ngoài con quỷ ra, khi chỉ còn lại một người chơi hoặc người chơi bị tiêu diệt hoàn toàn, coi như là thắng lợi của ma quỷ. Trò chơi như sau. Trên đầu của mỗi người chơi cùng sẽ xuất hiện một số ngẫu nhiên. Mỗi người chơi mỗi khi đêm tới đều phải viết ghi chú lại, viết con số hiện tại. Số chính xác là mới có thể tiếp tục trò chơi. Những người chơi viết sai số hoặc không viết số sẽ coi như thất bại, sẽ bị xử phạt bởi trò chơi. Quy tắc trò chơi như sau. 1. Trước khi trời tối, người chơi phải trở về phòng của mình. 2. Không được phép vào phòng của người chơi khác. 3. Không ngăn cản người chơi khác vào phòng. 4. Dùng thủ đoạn để người chơi khác không thể trả lời, ngoại trừ bị bắn chết và gây hôn mê. Mất khả năng hành động, khả năng viết, hay 6 khả năng tư duy bình thường sẽ được coi là chạm vào quy tắc, bị xử lý ngay lập tức. Lưu ý, nếu không thể đạt được điều kiện thông quan hải quan, trò chơi sẽ tiếp tục. Lần nữa chúc các bạn đều có thể thông quan trò chơi. Không ngờ lần này quy tắc lại phức tạp như vậy. Đây là trò chơi chỉ có 20% sinh tồn. Đồ của tôi sao lại biến mất? Của tôi cũng vậy. Điện thoại trong túi, ví tiền đều hết rồi. Ba lô của tôi cũng trực tiếp bị biến mất. Nhìn sự hỗn loạn vang lên trong hội trường, Mao Tử lúc này cũng là phát hiện ba lô của mình bị mất rồi. Và trên tay không biết lúc nào xuất hiện một cái chìa khóa. Xem ra đây là không cho người chơi dùng các đồ vật từ bên ngoài sao? Có điều, có vẻ như cái dùi mình đặt trước bảng điều khiển có thể lấy ra được. Mọi người đã nghe luật chơi rồi. Trong lúc hỗn loạn, bỗng nhiên vang lên một âm thanh lớn. Mọi người đang hướng về âm thanh. Chủ nhân của âm thanh kia, tôi tên là Jin. Mọi người đều ở trong một trò chơi. Vậy tại sao chúng ta không thảo luận về tình hình hiện tại trước? Mọi người thấy thế nào? Tình hình hiện tại thế nào? Tình hình là những thức ăn mà tôi mang theo giờ đã biến mất. Nếu chúng ta muốn ở trong trò chơi này, ở lại vài ngày, vậy chúng ta ăn gì? Không có thức ăn thì làm sao chúng ta có thể sống được? Về vấn đề này, tôi nghĩ các bạn không cần lo lắng. Sau khi âm thanh rơi xuống, mọi người đổ xô ánh mắt nhìn về hướng ngón tay. Một phòng chứa đầy nước và thực phẩm vào mắt mọi người. Bây giờ vấn đề ăn uống đã được giải quyết, vậy chúng ta cũng có thể thảo luận một chút vấn đề của chính trò chơi. Sao? Anh có ý tưởng gì không? Đúng vậy, nếu bạn có ý tưởng, hãy nói với mọi người. Bây giờ tôi đang bối rối. Mấu chốt của trò chơi này, chúng ta phải nói với nhau những con số trên đầu để chúng ta có thể đảm bảo sự sống còn của mình. Vậy ý bạn là rất đơn giản. Chúng ta có thể thành lập một nhóm, miễn là chúng ta nói với nhau những con số trên đầu, vậy thì có thể sống sót. Nhưng không phải nói ở đây còn ẩn giấu một con quỷ sao? Mục đích của hắn không phải muốn giết hết người chơi của chúng ta sao? Không sao đâu, sau khi chúng ta trở thành một nhóm, chỉ cần giám sát lẫn nhau. Nếu con quỷ nói sai số, vậy không phải là có thể tìm ra nó sao? Hình như đúng là như vậy. Vậy thì hãy tính tôi vào. Đến tôi vào. Cũng tính tôi một cái. Vậy tôi cũng tham gia đi. Xem liên tục. Từng người một gia nhập đội của Trương Siêu. Mao Tử sau khi suy nghĩ một lúc yên lặng bước vào đầu bếp. Hắn lấy một quả chuối, sau khi lột ra cắn một miếng. Thật là một lũ ngu ngốc. Con quỷ vì một đội 19 người làm sao có thể dễ dàng lộ ra trong đám đông. Trong nhóm nhiều người chơi như vậy, ngoài việc làm cho trò chơi không giới hạn, tiếp tục không có ích gì. Bên cạnh đó, trái tim con người là khó đo lường. Trước mắt đều chỉ là người lạ. Cái gọi là đội có thực sự hoàn toàn an toàn không? Mao Tử vừa ăn vừa lấy rượu ra khỏi bảng điều khiển, muốn nhìn thấy những con số trên đỉnh đầu, và những gì anh ấy nhìn thấy là những con số bị che khuất bởi một màn xương đen. Quả nhiên điều này vẫn không được. Xem ra trò chơi này sớm đã đoán trước các chiêu khốn lỗi. Cậu mới đến, tôi đã đợi bạn ở đây nửa ngày rồi. Bởi vì vừa rồi tôi đã suy nghĩ, tôi có muốn tham gia nhóm đó không? Vậy thì sao? Tôi nghĩ rồi, vẫn cảm thấy cái tên Trương Siêu kia có chút kỳ lạ. Anh tỏ ra quá dễ dàng rồi. Có lẽ anh ta là một con quỷ giả vờ. Vậy thì anh không nghi ngờ tôi là con quỷ đó. Làm sao có thể một tuần không gặp anh lại thành ác quỷ? Và trò chơi cuối cùng, cô gái đi cùng chúng tôi cũng ở trong trò chơi này. Nhưng hình như cô ta đã gia nhập đội của Trương Siêu rồi. Ồ đúng rồi, nhưng tôi không để ý đến cô ta. Vậy thì chúng ta cũng thành lập một đội nhỉ? Tôi cũng có ý đó. Gọi tôi là mèo con là được. Tên tôi là Vĩ Nhất Minh. Vậy nếu hai chúng ta thành lập đội, sống sót chắc chắn sẽ không có vấn đề gì. Sau đó, chỉ cần tìm ra con quỷ, chúng tôi có thể thông qua rồi. Còn có ai có ý kiến mà ngại nói ra không? Tôi có ý kiến. Tôi hỏi anh, nếu con quỷ đó không nói sai số thì sao? Chẳng lẽ chúng ta vẫn còn ở đây chơi tiếp? Không đâu, ma quỷ chỉ có thể thắng khi giết người chơi, cho nên hắn không thể không nói dối. Vấn đề là chúng ta có thể. Đừng nói nhảm với tôi, bạn nói không thì không. Dù sao tôi cảm thấy phương pháp này của bạn không đáng tin cậy. Tôi sẽ không đi cùng. Ngoài ra, tại sao chúng tôi phải lắng nghe bạn? Từ khi nào anh trở thành ông chủ ở đây? Những gì tôi nói chỉ là lời khuyên, chỉ thế thôi. Tôi không có ý ép buộc bất cứ ai. Thầm tự cho mình là đúng. Được rồi,
Còn ai muốn tham gia không? Tôi tin rằng chỉ cần có đủ người, ma quỷ không thể nói dối trước mặt mọi người. Điều đó ít nhất đảm bảo sự sống còn của chúng ta, phải không? Thực ra, tôi không muốn gia nhập trung đoàn tên là Trương Siêu. Đội còn một lý do nữa. Nguyên nhân gì? Nói đi. Đội của họ mặc dù giám sát lẫn nhau, nó an toàn, nhưng thái độ hơi quá tiêu cực. Ma quỷ không thể ở trong tình huống này cố tình báo nhầm số của người chơi, nếu không sẽ bị phát hiện ngay lập tức. Nếu như vậy, trò chơi này sẽ rơi vào vòng lặp vô hạn. Có vẻ như những đứa trẻ này quá ngu ngốc. Vậy bạn nghĩ người đó tên là Trương Siêu, hắn có biết điều đó không? Ý anh là anh ta cũng biết chuyện này. Vậy tại sao nó lại đơn giản? Vòng lặp vô hạn là không thể. Đầu tiên là thức ăn. Bạn có nghĩ rằng những thực phẩm này có thể duy trì sự sống của 20 người này trong bao lâu? 1-2 tháng hẳn là không thành vấn đề phải không? Vậy ý bạn là ác quỷ chỉ cần không làm gì cả, cho người chơi chết đó là được rồi sao? Điều này cũng không có khả năng. Thứ nhất, tại sao? Để tôi cho bạn một ví dụ. Nếu bạn và một người đàn ông mạnh mẽ cùng nhau bị mắc kẹt trong một không gian hạn chế chờ cứu hộ, nhưng thức ăn thì rất hạn chế, cô nghĩ chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Hắn sẽ cướp thức ăn của tôi. Nhưng nếu đặt trong trò chơi này, nó không chỉ là cướp thức ăn. Nỗi sợ hãi của con người giống như một sao hỏa, một khi gặp phải cầu trì, những điều bất ngờ sẽ xảy ra. Vi Dịch Mẫn nghe vậy không khỏi sững sờ tại chỗ. Hắn bỗng nhiên nhớ ra mình đang gặp gỡ trong trò chơi đầu tiên. Nỗi sợ hãi của con người về cái chết sẽ sinh ra những điều khủng khiếp. Dù sao, chúng ta hãy cho nhau biết các con số trước. Số của bạn là 8, số của bạn là 6. Xem ra con số của chúng ta đều rất tốt lành sao? Còn 3 tiếng nữa là trời tối. Không ngờ, đến cuối cùng cũng chỉ có 7 người chúng ta mà thôi. Không sao đâu, tôi hiểu họ. Sau khi tất cả đến với trò chơi này, không muốn tin người khác cũng là một chuyện rất bình thường. Những người này không hiểu, đội trưởng. Thật đáng tiếc. Rõ ràng chỉ cần người chơi chúng ta đoàn kết với nhau. Không sao đâu, không biết họ nghĩ gì nhỉ, đúng không đội trưởng? Đội trưởng, những người này thật ngu ngốc. Không tham gia nhóm, tùy tiện tìm người hỏi số. Lỡ bị quỷ lừa thì sao? Có lẽ phù hợp với câu nói thế giới này có rất nhiều điều khác biệt. Lúc này không biết khi nào, Mao Tử đã xuất hiện bên cạnh. Hắn dường như ngửi thấy mùi trà xanh. Không ngờ trong đội này có rất nhiều cô gái, cho nên chúng ta chỉ cần yên lặng chờ đợi. Vậy thì con quỷ nhất định sẽ lộ ra sơ hở phải không? Gần như thế này, con quỷ đó cuối cùng sẽ ra tay, cho đến khi có đủ thông tin. Chúng ta chỉ cần yên lặng chờ đợi là được. Vậy chúng ta hãy giới thiệu bản thân trước đã. Tên tôi là Trương Siêu, trước đó đã từng tham gia 2 trận đấu. Tôi là Trương Phi, nghề nghiệp thực tế là giáo viên địa lý. Trước đây từng tham gia một trò chơi. Cứ như vậy, mấy người giới thiệu bản thân một lần. Mao Tử ở bên cạnh cũng nghe rõ, nhưng tên của chúng Mao Tử không thèm nhớ. Lấy biệt danh tương ứng dựa trên đặc điểm của những người này. Họ là phụ nữ trà xanh, bé trai tóc ngắn, áo khoác ông chủ trung niên. Và Trương Siêu và Trương Phi mà hắn nhớ rõ hơn. Thì ra bạn cũng ở trong trò chơi này. Chưa biết đây là ai. Tôi quên nói với các bạn, đây chính, gọi tôi Mao Tử là được. Chào mọi người, tiểu nương bi. Vẫn là ta phản ứng nhanh một chút. Các người thích tự báo danh, đừng kéo theo ta. Hóa ra là biết nhau. Ông Mao có muốn cân nhắc tham gia cùng chúng tôi không? Tham gia cùng bạn? Điều này cũng không phải là không thể. Mặc dù không thích, nhưng đây cũng là đội đông người nhất hiện nay. Đây chắc chắn là một nền tảng xã hội tốt và nhiều người nhất. Điều đó có nghĩa là khả năng có quỷ là lớn nhất. Có lẽ chúng ta có thể tìm thấy vài manh mối ở đây. Được rồi, vậy tại sao chúng ta không báo số trước? Được, sau đó, mỗi ngày chúng tôi đều ở thời điểm này tập trung ở đây, cho nhau biết số của nhau. Vậy một người đi. Số của anh là 8. Con số tốt. Đó là 8. Đúng là 8, đúng rồi. Chẳng mấy chốc, con số 8 người đã bùng nổ. Trong trò chơi này, niềm tin của mọi người càng tăng lên, trên mặt hầu như đều hiện ra nụ cười. Đội trưởng ngoài thời gian báo số. Những lúc khác thì chúng ta phải làm gì? Cái này tùy ý, nhưng tôi đề nghị hãy quan sát những người chơi khác. Tìm càng nhiều manh mối càng tốt. Được rồi, để tôi về phòng xem sao. Vậy tôi cũng về rồi. Tiểu Phong có muốn chú đưa con qua không? Vậy thì làm phiền chú rồi. Trong trường hợp đó, vậy tôi đi dạo thôi. Tận dụng thời gian này, trước tiên hãy thử xem kỹ năng có thể sử dụng được không. Sử dụng kỹ năng. Lúc này Mao Tử thấy điều này không khỏi đứng yên tại chỗ. Hắn vốn tưởng người chơi phải lừa dối con quỷ, nói cho hắn biết sai số mới có thể xử phạt hắn. Thì ra là vậy. Quy tắc chỉ nói rằng không thể có biện pháp chống lại người chơi, nhưng không nói đúng, ma quỷ không thể dùng được. Nếu không, muốn lừa một con quỷ có kinh nghiệm khó đến thế nào, nhưng ngay khi mình biết thì mình cũng có thể khống chế. Muốn tìm ra hắn ta cũng không phải là một việc đơn giản và phải chắc chắn 100% mới có thể làm được. Sử dụng hệ thống vật lý, nếu không, nếu trừng phạt sai người, bản thân cũng bị xử phạt tàn nhẫn. Mao Tử đột nhiên nhận ra, người chơi đang chờ, ma quỷ cũng đang đợi. Người chơi muốn tìm ra con quỷ, nhất định sẽ đem ánh mắt hoài nghi hướng về phía người khác. Nghi ngờ, các vết nứt được tạo ra. Vì vậy, vụ giết người được viết sẽ bắt đầu. Xem ra trò chơi lần này vẫn là lợi dụng tâm lý sợ hãi của người chơi. Trong sợ hãi và nghi ngờ,
quá trình của trò chơi sẽ tăng tốc, người chơi sẽ tuyệt vọng để tìm ra con quỷ. Có lẽ đó là lúc con quỷ chờ đợi. Quên đi, nghĩ nhiều cũng vô ích, hãy thử lại con mắt bên kia trước nhé. Nghĩ đến đây, Mao Tử khởi động kỹ năng, dòng nước trong vắt tụ lại vào mắt anh. Mọi thứ xung quanh trở nên rõ ràng hơn, nhìn vào sảnh, ngoại trừ một vài người không hợp tác, tử khí mạnh hơn một chút, những người còn lại gần như không nhìn thấy. Có vẻ thế, nếu phải chết, vẫn là mấy người không có đồng đội cố định, chết nhanh nhất. Hãy theo dõi tôi. Cậu nói gì? Tôi yêu cầu bạn nói một con số. Ngươi còn muốn thương lượng điều kiện? Bạn không biết bạn có mấy cân mấy lạng sao? Tôi không có. Tôi nói cho anh biết, trong trò chơi trước cũng có một người như anh. Cậu có biết kết cục cuối cùng của hắn là gì không? Cuối cùng ta chém hắn một đao. Nhưng bạn yên tâm, các quy tắc của trò chơi này đã cứu mạng bạn. Nhưng nếu tôi đặt răng của bạn, nếu đánh rơi từng cái một, vậy rốt cuộc có phải là tôi xáo phạm không? Tôi nói con số của anh là không. Nói sớm chẳng phải tốt hơn sao? Thật lãng phí thời gian. Tôi sẽ hỏi những người khác. Nếu anh nói dối tôi, anh biết điều đó. Trong trò chơi này kiểu người gì cũng có hết. Không có cách nào, người thanh niên chọn hành động một mình, nhìn nhưng lại rất dễ bắt nạt. Vì vậy, người đàn ông mạnh mẽ tìm thấy anh ta cũng vậy, một chuyện bình thường. Nhìn xem, hắn lại đi tìm một người khác. Nhưng hành xấu này của anh ta không ai quan tâm sao? Người chơi sẽ không can thiệp. Tôi khuyên bạn cũng không nên, nhưng người này cũng quá nguy hiểm. Người chơi khác, cứ để người này tiếp tục gây rối như vậy sao? Bạn đã bao giờ nghe một câu nói như vậy chưa? Ở đâu có áp bức, ở đâu sẽ có kháng cự. Gần tối, hầu hết người chơi dường như cuối cùng là ngày đầu tiên giải quyết vấn đề số. Dưới sự quan sát của Mao Tử, những người này dùng phương pháp gì cũng có, bắt nạt, lợi dụng. Hợp tác 5. Nhưng một số người thậm chí có được số vẫn hoài nghi, luôn ở trong trạng thái nghi ngờ, rất căng thẳng, và những người chơi chọn tin tưởng. Sau đó liên tục lấy thức ăn từ phòng chứa đồ, chuẩn bị về phòng rồi mới ăn. Nhưng họ sớm phát hiện ra, thực phẩm không thể mang vào phòng được. Người vào rồi, những thức ăn đó dường như di chuyển ngay lập tức, trở lại phòng chứa đồ. Mao Tử không ngạc nhiên khi thấy điều này. Điều này nên ngăn chặn ai đó vận chuyển một lượng lớn thực phẩm đến phòng của bạn. Vì vậy, những người khác không có gì để ăn. Trời sắp tối rồi, chúng ta cũng về phòng đi. Được rồi, Mao ca, đi thôi. Các con số phải được viết trên đó phải không? Nhưng nếu không có bút, tôi viết thế nào đây? Nhưng cái này là gì? Ôi mẹ nó. Đêm đã qua. Số người còn lại hiện tại là 20 người. Anh Mao, tối qua làm tôi sợ chết đi được. Bức tường phòng đó. Đoán gì thú vị? Nói cách khác, điều này có gì thú vị? Chuyện này không phải càng đáng sợ sao? Tôi chỉ nói vậy thôi. Nhân tiện, số của bạn hôm nay là 9. Mèo ca, số của bạn hôm nay cũng là 9. Hôm nay tôi cần bạn giúp tôi hoàn thành một việc. Có chuyện gì? Mau cứ nói đi. Bạn không thể tìm thấy ai để hỏi số thì có liên quan gì đến tôi. Bạn chỉ cần nói với tôi, hôm nay số trên đỉnh đầu là gì là được rồi. Nếu không, hi hi, số không là không. Sao lại là không? Cậu không nói dối tôi chứ? Làm sao tôi có thể 2 ngày đều là cùng một con số? Tôi thật sự không nói dối bạn. Tôi sẽ hỏi lại những người khác. Người thanh niên nghe lời giải thích của tuổi trẻ. Sau khi một cái tát làm gián đoạn lời nói của yên lặng đi vào phòng chứa đồ. Trong phòng lưu trữ, lúc này cũng là người đến người đi, cầm đồ ăn. Hắn đây là đang lợi dụng quy tắc sao? Không có cách nào, nắm tay lớn là nguyên tắc cứng. Dù sao trò chơi này cũng không cầm vũ lực, chỉ là không cho giết người thôi. Cái này chẳng lẽ liền loại người này đều có thể thuận lợi sống sót? Bạo lực không giải quyết được vấn đề cơ bản, nhưng bạo lực cực đoan, nó thường giải quyết hầu hết các vấn đề. Vì vậy, bạn nghĩ vũ lực của hắn có thể gọi là cực đoan sao? Được rồi, trong trò chơi này, sợ là không ai có thể đánh bại hắn. Xin chào, chắc là mọi người đều ở đây rồi. Vậy thì, tôi có một ý tưởng. Thật ra rất đơn giản, tôi xem ma quỷ không giống như một số người nói sẽ ngu ngốc nói dối ở nơi công cộng. Đây không phải là ác quỷ, mà là con quỷ ngốc. Theo phân tích của tôi, trò chơi này có lẽ sẽ kéo dài rất lâu. Và nếu trò chơi này kéo dài trong một thời gian dài, sau đó sẽ có một số vấn đề. Vấn đề quan trọng nhất là thức ăn. Nếu mọi người đều muốn ăn uống, chẳng bao lâu nữa sẽ không đủ thức ăn ở đây. Đến lúc đó đừng nói qua, tất cả chúng ta đều phải chết đói ở đây. Lời nói vừa dứt, trong đại sảnh liền vang lên từng trận náo động. Điều này dường như có một số sự thật. Những thực phẩm này là đủ cho người chơi chúng tôi ăn, chắc là sẽ không xuất hiện tình huống như bạn nói.
Bởi vì bạn nói không thì không. Sao anh lại nghĩ vậy? Trò chơi này sẽ không kéo dài. Làm thế nào bạn có thể đảm bảo? Hay thực ra bạn làm con quỷ? Ăn nói hàm hồ, tôi đã nói với bạn rồi. Những người như anh không thể sống đến ngày hết thức ăn. Cậu nói gì? Có gan, bạn nói lại đi. Tôi đã nói anh sẽ không bao giờ là một con ma chết đói. Được rồi. Vậy tôi sẽ đến xem cái gọi là đội của bạn rốt cuộc có thể ngăn ta đem ngươi thành đại bọ cạp 8 quái vật không? Được rồi, nói ít đi. Mọi người đều là vì thông quan trò chơi. Tại sao lại thế? Những gì bạn vừa nói cũng có lý. Chúng ta thực sự nên chuẩn bị cho một ngày mưa. Nhưng cụ thể làm thế nào để làm điều đó? Bạn có ý tưởng gì không? Không có thì có. Nhưng chỉ sợ lại có cái gì mèo ba chó bốn. Nhảy ra nói, gió lạnh. Cần xong rồi. Một điều khác biệt luôn là điều không thể tránh khỏi. Mọi người đều là người văn minh. Chúng ta hãy nói giải pháp trước. Sau đó mọi người giơ tay bỏ phiếu. Sao rồi? Thực ra lời khuyên của tôi là thức ăn mỗi ngày đều do nhân viên đặc biệt phân phát cho mỗi người. Xin một lời khen. Tôi nói xong rồi. Ai ủng hộ ai phản đối ai? Nếu có ý kiến, xin vui lòng cho tôi thấy tay bạn giơ lên. Lời nói của người đàn ông mạnh mẽ rơi xuống. Một lát sau, chỉ có 7 người. Tiểu đội Trương Siêu và Trương Phi giơ tay. Anh ơi, anh điên rồi. Người đàn ông to lớn chỉ cần một bàn tay là có thể nhấc cậu lên. Ngươi dám phản đối hắn? Đùa à? Ăn no bên ngoài thì thôi. Ở đây còn phải ngưỡng mộ ăn uống, vậy thì phải phản đối. Yên tâm đi, tôi biết mà. Rất tốt. Vậy những ngày tới, để tôi chia thức ăn cho mọi người. Nếu không có gì, đến lúc giải tán thì giải tán đi. Mèo ca, anh lo cho tên đầu chọc này làm loạn bằng cách phân phối thức ăn. Tôi không quan tâm anh ta có lộn xộn hay không, nhưng tôi hơi lo lắng về thức ăn. Này, hôm nay hai vị có thể cho tôi biết lại số không? Cậu tìm người khác đi. Tại sao hôm qua không phải vẫn khỏe sao? Tại sao? Bạn muốn những con số, sao không tìm người hợp tác? Luôn tìm chúng tôi làm gì? Các ngươi không phải là nghi ngờ ta là ác ma chứ? Cậu bé, thật không may khi nói lung tung. Chúng tôi không có ý đó, chỉ là chúng tôi không thể tiếp tục cho bạn biết số. Tôi nghĩ anh nên tìm người hợp tác đi. Đội ngũ bên kia rất tốt. Nhưng mà không phải lúc trước các bạn đã nói sao? Đội đó không đáng tin cậy sao? Chúng tôi còn thấy không đáng tin cậy. Bạn không đi sao? Vậy thì chúng tôi bảo anh tránh xa chúng tôi ra. Thật sự phục cậu rồi. Bạn cái gì bạn? Nếu như người bị cái kia ai theo dõi, liền thành thật một chút. Đừng làm phiền chúng tôi, được không? Cái kia ai? Thôi đi thôi. Từ nhỏ tính cách tương đối cô độc hắn, hầu như không có bạn bè, cũng không thể tin tưởng người khác. Tuổi trẻ lúc này nhìn bóng lưng của dì và chú rời đi, trong mắt lại hiện ra một tia nguyện vọng. Chào anh. Xin chào, bạn có việc gì không? Bạn đã mua chưa? Có phải là hợp tác không? Hợp tác? Bạn cũng không ai trao đổi số sao? Chuyện nhỏ thôi. Số hay gì đó, nếu bạn muốn biết, tôi có thể nói với bạn bất cứ lúc nào. Nhưng bạn có dám hợp tác với tôi để chơi một vé lớn không? Ý anh là sao? Cậu muốn gì? Nghĩa là anh có muốn người đó biến mất không? Vậy, hôm nay làm phiền cậu rồi, không phiền phức. Triệu ca, hôm nay số của anh là 1. Nói về tình hình đội của các bạn thế nào? Có manh mối gì không? Thế thôi. Ngay cả khi có ma quỷ trong đội của chúng ta, ước tính một thời gian nữa cũng sẽ không xuất hiện. Tôi sẽ quan sát thêm một thời gian nữa nhé. Là lý do này. Nhưng bạn yên tâm, miễn là trò chơi này được thông quan suôn sẻ, tôi lập tức đưa tiền cho bạn. Triệu ca, đương nhiên là tôi tin anh. Sau đó tôi sẽ cho bạn biết số là được rồi. Bạn yên tâm đi. Đúng rồi. Triệu ca, bây giờ anh có đối tượng nghi ngờ nào không? Tôi thực sự không nghĩ về điều đó. Nhưng những lời khó nói, người đàn ông mạnh mẽ hôm nay trông có vẻ nghi ngờ. Các anh hùng thực sự nhìn thấy hơi giống nhau. Tôi cũng nghĩ vậy. Nhưng bây giờ anh ta có quyền truy cập vào các con số. Chúng tôi sợ là không dễ bắt đầu. Cái này cũng không cần quá vội. Dù sao, chúng ta hãy đề phòng anh ta trước. Nếu có chỗ nào đó của quân đội, chúng ta thảo luận lại cũng không muộn. Được rồi, vậy tôi sẽ đi tập hợp trước. Báo xong số cũng đừng vội đi. Sau 2 ngày này, có ai có manh mối gì không? Tôi thấy những người khác cũng tìm thấy số để gọi. Đồng đội trông như vậy, chắc mấy ngày này sẽ không có chuyện gì xảy ra. Chuyện xảy ra cũng đúng, bây giờ anh ấy mới bắt đầu. Chắc là ác quỷ cũng sẽ không vội vã xuất hiện như vậy. Đúng vậy, tôi cũng không tìm thấy manh mối gì. Tôi cũng vậy, tôi có chút ý kiến. Bạn không nghĩ sao? Trông anh chàng to lớn đó có đáng ngờ không? Nếu bạn muốn nói như vậy của thật là hơi. Ông ta nói gì? Phân phối thức ăn, tôi hơi lo anh ta không phải là ác quỷ chứ. Tận dụng cơ hội này để bỏ chất độc vào thức ăn. Chẳng phải tất cả những người chơi chúng ta đều đã chết sao? Trời, nha đầu này,
Vậy sao vừa rồi không thấy bạn giơ tay phản đối? Bạn không cần phải lo lắng về điều đó. Người chơi không thể mang vật lạ vào trò chơi. Tôi tin rằng ma quỷ cũng vậy. Vì vậy, việc đầu độc hẳn là sẽ không xảy ra. Vậy thì tôi yên tâm rồi. Hơn nữa, tôi cũng không nghĩ trạng thái này sẽ là ác quỷ. Tại sao? Bởi vì nó quá rõ ràng. Nếu là ác quỷ, chắc là không. Một nhân vật hấp dẫn. Vậy ai biết hắn có cố ý hay không? Có thể, bởi vì suy nghĩ này của bạn rất phổ biến, cho nên hắn mới cố ý ngụy trang thành như vậy. Suy nghĩ ngược là gì, bạn hiểu không? Đột nhiên Mao Tử sửng sốt, bởi vì hắn luôn cảm giác lời này hình như có chút quen tai. Thật là một suy nghĩ ngược trẻ con mới có thể khiến bạn kiên quyết nghi ngờ anh ta như vậy, hoặc là ngay cả anh cũng nghi ngờ anh ta. Vậy thì con quỷ này cũng quá thất bại rồi. Ý anh là sao? Nếu bạn thành công tấn công ai đó thì sự nhanh nhẹn của bạn sẽ tăng lên. Chỉ có tác dụng một lần đối với một người. Đội trưởng, tôi chỉ nói những gì tôi nghĩ. Ngươi xem người này sao lại như vậy? Ác quỷ không thể ngu ngốc như vậy. Mặc dù bạo lực tạm thời có thể giữ cho anh ta sống sót, nhưng không phải là giải pháp lâu dài. Nếu hắn là ác quỷ, trò chơi này cũng quá đơn giản. Được rồi, thế là đủ cho ngày hôm nay. Mọi người lấy đồ ăn xong về phòng sớm đi. Hãy theo dõi tôi nhé. Chú ơi, trưa nay con không ăn gì cả. Chú có thể cho tôi thêm một chút được không? Đừng có ở đây. Ăn thì ăn đi, không thì đem lại qua đây. Đầu quỷ nhỏ vô dụng, còn muốn lãng phí thức ăn. Cậu bé nghe được điều đó, nước mắt trong hốc mắt. Sau đó cúi đầu lặng lẽ đi sang một bên. Trong trường hợp này, không ai sẽ vì một cái không tướng cậu bé quen biết. Ngay cả với tư cách là thành viên trong nhóm, họ cũng vậy. Tôi nhớ trước khi bạn có vẻ như có một chút vấn đề với đề nghị phân phối thực phẩm của tôi, phải không? Bởi vì khẩu vị của tôi tương đối lớn, cho nên không thích phương pháp phân phối thức ăn này lắm. Anh Mao à, chúng ta hãy nói ít hơn 2 câu đi. Chịu đựng thì qua rồi. Tôi sẽ chia phần của tôi cho bạn một chút. Nhóc, tại sao tôi nghe những lời này của bạn lại cảm thấy khắc nghiệt như vậy? Cậu nghĩ nhiều quá. Ý tôi là, bạn có thể thích ứng được không? Cho tôi thêm một chút. Tất nhiên là được. Vậy tôi đến xem rốt cuộc là cho bạn cái nào tốt. Là cái này hay cái này? Vậy thì cái này đi. Được rồi, tiếp theo. Chỉ vậy thôi, sợ là hơi không đủ, chính là vậy. Thứ này đủ cho ai ăn? Con trai, mẹ thấy con chán đời phải không? Sao anh có thể? Tôi yêu cầu bạn cho tôi một chút chỗ. Sao anh không nghe? Cho tôi nửa của chuối. Cái này nào đủ cho tôi ăn. Tôi thấy bạn đang tìm cái chết. Nói như thể ai không có. Trông vẫn là một thiết bị tuyệt vời sao? Hệ thống giúp tôi xem tên thiết bị này. Bộ nhớ kim loại 10 loại áo giáp. Phòng thủ chất lượng thông thường bạn. Thay đổi thuộc tính hiệu ứng đặc tính như xi lăm. Cho phép nó bám vào bề mặt cơ thể. Cũng có thể biến thành các loại đồ dùng kim loại. Lưu ý rằng cái này là một miếng bùn cao su cứng bất thường. Chỉ có người có được hắn mới có thể quyết định hình dạng. Nhận dạng xong rồi. Mao Tử sau khi hiểu tình hình, thanh kiếm sắc kia liền hóa thành bùn mềm màu đen dính vào tay, tạo thành một chiếc găng tay. Ha ha, nhận được một kiếm ma thuật. Bây giờ còn có thể thích ứng được không? Tôi không phục. Hai tay tôi bị hỏng rồi, bây giờ không viết được nữa. Cũng có thể hoàn thành được không? Vậy thì lấy những gì trên người bạn ra đi. Tôi sẽ lấy cho bạn. Bạn buông cái này ra trước đi. Tên. Có thể trả lời chậm. Cuộc sống dừng lại ở thể lực. Hiệu ứng đặc biệt. 10 phút tự động tạo ra một miếng kẹo cao su nguyên khí. Lên mạng là 10 viên ghi chú. Du lịch nhà phải có thuốc tốt. Tôi đến đây đều may mắn như vậy. Tất cả những gì bạn nhận được đều là những thứ tốt này. Còn nữa không? Trên người không có hàng lậu sao? Không còn nữa, không còn nữa. Tôi chỉ chơi 2 trò chơi thôi. Thiết bị thường chỉ có 2 cái này. Rất tinh thần. Mika, cậu còn đứng đó làm gì? Lại đây ăn đi, anh không đói sao? Tôi đến đây. Nếu buổi trưa không ăn, vậy thì nhanh chóng rút về phòng đi. Cảm ơn anh Mao. Khen ngợi anh Mao nhé. Người chơi hãy mở mắt.
Số người còn lại hiện tại 20 người, số người chết đêm qua không? Một đêm bình an lại trôi qua, ăn uống đủ thì nằm thẳng. So với một ngày không có bữa ăn nào trong tự nhiên, tốt hơn rồi. Mao Tử lập tức phát động kỹ năng mắt đen kia, quét khắp hành lang. Tuổi trẻ tự kỷ ngày nay đã trở nên tự kỷ hơn, bởi vì anh ấy đã sớm nói cho anh ta biết số trước khi làm, nhưng vẫn bị đánh đập. Rõ ràng tôi đã cho bạn biết số rồi, sao lại đánh tôi? Nhưng người đàn ông mạnh mẽ không hài lòng. Vậy lại đi về phía một sợi lông đỏ ở phía bên kia. Rõ ràng là hôm qua bị Mao Tử treo cổ đánh mạnh hơn. Hắn lựa chọn đổ vào hai người này. Ta thấy ấn đường của người ngày càng tối, sợ là mạng sẽ sớm không được cứu. Sau đó Mao Tử lại nhìn cách đó không xa, chỉ thấy mấy cô gái trong đội tụ tập lại với nhau, nhìn về phía người đàn ông to lớn, vẻ mặt vừa ghê tởm vừa sợ hãi. Sao anh ta không chết? Có loại người này, làm thế nào trò chơi này có thể tiếp tục tốt? Im đi. Nếu hắn nghe thấy thì sao? Tôi không sợ đâu. Không, xem hôm qua anh ta bị Mao Tử dạy dỗ như thế nào, mượn thêm 2 của thận nữa, sợ là cũng không dám ra tay với chúng tôi. Nhưng nói về, thằng Mao Tử thật sự rất mạnh. Người đàn ông mạnh mẽ đó không có sức mạnh để chống trả. Vậy có ai trong số các bạn nghĩ anh ta hơi nghi ngờ không? Mày nói ai? Mao Tử? Làm sao có thể? Tôi và anh ta ở cấp độ 10 mới. Còn thấy nữa, cấp độ 10 mới. Chuyện khi nào? 1 tuần trước. Cho nên hắn không thể là ác quỷ. Tôi nói, tại sao bạn lại ngây thơ như vậy? Cậu nói là 1 tuần trước rồi. Hơn nữa còn là cấp độ 10 mới. Nói cách khác, đây có thể là trò chơi thứ 2 của anh ấy, phải không? Nhưng nếu chỉ là người mới, hắn làm sao có thể có tay mạnh mẽ như vậy? Các bạn không thấy lạ đâu. Nhưng anh có biết đây là trò chơi thứ mấy không? Hình như là trận 3. Có vấn đề gì không? Đúng không? Nhưng ngay cả như vậy, tôi cũng biết mình chắc chắn không thể đánh bại người đàn ông mạnh mẽ đó. Vì vậy, nếu con mèo đó không là ma quỷ, làm sao có thể mạnh như vậy? Ý bạn là gì? Theo tôi đoán, ác quỷ có thể giả dạng như bất kỳ người chơi nào đã từng tồn tại, chỉ bằng cách này. Sự ngụy trang của quỷ là hoàn hảo. Ai có thể nghĩ người mà tôi từng gặp sẽ là ác quỷ? Cô nói anh ta sẽ không hỏi người thứ 3 nữa. Chắc là không. Vết thương của anh ta hình như không nhẹ. Tôi thấy anh ta ăn xong rồi về phòng. Vậy thì tốt, nếu không chúng ta trao đổi số trước đi. Được rồi, số của bạn là 9. Khi tóc đỏ nói số Ben, thanh niên gầy gò đột nhiên như là nhớ tới cái gì, sắc mặt đột nhiên tối sầm lại và nói số của bạn là 8. Vậy tiếp theo số của tôi đều làm phiền bạn rồi. Không rắc rối, làm sao có thể rắc rối? Chúng ta không phải là đồng đội sao? Ngay sau đó, khi con Mao Tử bước vào phòng đựng thức ăn, trong phòng chỉ có một thanh niên gầy gò và biểu cảm rất lạ, như mờ mịt và như sợ hãi. Này anh bạn, bạn cần đổi số không? Thanh niên toán học nhìn Mao Tử, vô thức lùi lại một bước. Đối phương, nhưng mà ngay cả cái kia đại tráng hán cũng có thể thông ô tồn tại, tuyệt đối không phải tự mình có thể chọc được. Số của bạn là 5. Số của bạn là 9. Sao vậy? Số của bạn là 9. Tôi biết rồi, nhìn thấy nhau có phản ứng kỳ lạ. Mao Tử mặc dù vẻ mặt nghi nhưng mục đích của hắn đã đạt được, cũng không cần phải tiếp tục giao tiếp. Lại nhìn đối phương một cái rồi quay người rời đi. Nhìn bóng dáng con mèo bỏ đi, thanh niên gầy ngẩng đầu lên, vẻ mặt bỗng nhiên trở nên dứt khoát. Anh xong rồi. Con anh, chuyện nhỏ, tôi cũng ok. Nhưng cái đó thành công. Vẫn có vẻ như không muốn nói chuyện với tôi lắm. Không muốn nói chuyện với bạn cũng bình thường. Có lẽ anh ấy đã có bạn rồi. Anh Mao, tôi vừa thấy gã tóc đỏ đó đang trốn tránh cô. Chắc là cũng có bạn rồi. Đúng vậy, thực sự có rồi. Đó là cái này trong phòng chứa đồ. Vậy tại sao chúng ta lại tìm họ? Giao tiếp cần thiết vẫn cần thiết. Nếu một ngày nào đó họ đột nhiên chết thì sao? Theo quy trình thông thường, sau khi nhóm nhỏ 8 người báo cáo số, lại đến với câu hỏi về con quỷ là ai. Mao Tử, cậu giỏi thế. Có manh mối nào về ai là ác quỷ không? Chỉ là hoài nghi cũng được. Tôi không biết. Mọi người hành động như thể đều bình thường. Chỉ có anh ta là người bất thường nhất. Tôi có vài nghi phạm. Các bạn có để ý không? Tất cả người chơi, có mấy người như vậy, thực ra không có đồng đội cố định. Bạn đang nói về những đơn hàng đó. Người hoạt động một mình đi. Nếu tôi nhớ không lầm, hình như có 4 hoặc 5 người. Chính xác là 5 người. Họ là những người đàn ông mạnh mẽ, thanh niên gầy gò, tóc đỏ, người thành công và người nước ngoài tóc bạc. Những người này không có đối tác cố định, cả ngày chỉ là ở bên cạnh những người chơi khác. Bạn không nghĩ rằng họ là một nghi phạm lớn? Thực ra tôi cũng đã sớm cảm thấy có gì đó không ổn với họ rồi. Nhưng là người bình thường sẽ tìm một người chơi để hợp tác. Cách làm này của họ có chút nghi ngờ. Phải, chú biết họ đang nghĩ gì. Rất có thể ma quỷ đang ẩn nấp giữa chúng.
Nếu không thì thôi, chúng ta nghĩ cách nào đó hố bọn họ một cái thì sao? Ý anh là sao? Chúng ta chỉ cần tìm thời cơ cho họ biết sai số. Họ chắc chắn sẽ không sống sót. Nhưng ma quỷ đang ẩn nấp giữa chúng. Không phải chúng ta đã thông quan rồi sao? Lời này, biểu cảm của mấy người mặc dù khác nhau, nhưng tất cả đều thay đổi một chút. Vậy nếu ma quỷ không ở trong bọn chúng thì sao? Không quan trọng đâu. Người chết không phải là thành viên trong nhóm của chúng tôi. Đủ rồi, cách làm của ngươi có gì khác với một con quỷ thực sự? Không phải tôi cũng muốn tìm ra con quỷ là ai sao? Không được, như vậy tuyệt đối không được. Hãy nghĩ cách khác. Được rồi, nếu họ chủ động đến tìm chúng tôi để xin số, chúng ta đều không để ý thì sao? Lần này Trương Siêu không nói gì, như thể đang suy nghĩ cái gì đó. Tốt đấy. Dù sao sự nghi ngờ của họ của thật không nhỏ. Chúng tôi cũng không có nghĩa vụ phải nói với họ rằng họ thua lỗ. Nếu có ai khác muốn tham gia cùng chúng tôi, chúng ta cũng đừng để họ vào. Ai biết được có phải là ác quỷ muốn vào đây không? Không vấn đề gì, cái này có thể có. Nhưng nếu con quỷ đó ở giữa chúng ta, bởi vì về mặt xác suất, tỷ lệ có ma quỷ trong 8 người là 40%. Nếu đặt vào bình thường, tự nhiên sẽ không ai nói gì với một cậu bé như vậy. Đặt nó vào trái tim. Nhưng lúc này, người đã nghe điều này nhưng nhiều biểu hiện vô thức. Ha ha. Đứa trẻ không hiểu gì cả hay nói bậy. Đừng coi là thật, không cần biết con quỷ là ai. Nó không quan trọng với chúng tôi. Bởi vì một khi hắn lộ ra sơ hở, đó là thực tế của chúng tôi thông qua trò chơi này. Vậy, ngay cả khi ma quỷ ở bên cạnh chúng ta cũng không đáng sợ. Chúng ta chỉ cần biết nếu ai làm việc thừa, ai là ác quỷ. Đúng rồi, chúng ta không cần vội đâu. Chỉ cần yên lặng chờ quỷ lộ sừng. Ngôn ngữ, nhiều người cũng thoát khỏi tâm trạng lo lắng. Đã đồng ý. Chỉ có cô gái trà xanh không nói dối. Nếu hắn có, đem ánh mắt hướng về một bên Mao Tử. Người đàn ông tên Mao Tử này, từ đầu đến cuối, tất cả chỉ là vẻ mặt bình tĩnh đứng ở đây, giống như bất cứ điều gì cũng không thể khơi dậy một tia sóng gió trong lòng hắn. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Ma quỷ cũng phải nhắm mắt. Nhớ chú ý nhé. Trời sáng rồi, người chơi hãy mở mắt ra. Số lượng sinh hiện tại là 17. Số người chết đêm qua là 3 người. Sao có thể chết 3 người? 3 người nào đã chết? Ai đã lừa họ? Chẳng lẽ nói ma quỷ cuối cùng cũng ra tay sao? Chắc là mọi người đều ở đây rồi. Người đàn ông mạnh mẽ trước đây hình như không còn ở đây nữa. Bây giờ chúng tôi có đúng 17 người. Có vẻ người đàn ông mạnh mẽ đó của Nhiên đã chết đêm qua. Vậy còn 2 người nữa là ai? Có ai trong số các bạn nhìn thấy trước đây có? 2 người bị người đàn ông mạnh mẽ đánh. Tôi nhớ là một người gầy, một người tóc đỏ. Họ cũng chết rồi. Làm sao họ chết được? Người đàn ông đó đã chết. Tôi có thể hiểu. Chắc là do 2 nạn nhân đó liên kết với nhau, nói với anh ta một con số sai. Nhưng 2 nạn nhân này chết như thế nào? Mao Tử im lặng đứng bên cạnh cau mày. Thật ra trong phòng này nghi hoặc của hắn là nhiều nhất. Rõ ràng là hôm qua đã đặt những con số nói với chàng trai trẻ gầy yếu. Nhưng tại sao anh ta vẫn chết? Có phải là bị tên màu đỏ khác bị lừa không? Nhưng dù vậy, lấy 2 hoặc 2 số khác nhau cũng không thể ngồi chờ chết được. Theo một đoạn của hành lang dài, sẽ tìm thêm một người nữa để xác nhận một nhóm mới đúng. Chẳng lẽ là người thứ 3 hắn tìm thấy cũng thích nghi đến đây? Mèo Tử đột nhiên nhớ tới hôm qua hắn nhìn thấy thanh niên gầy gò, khi biểu cảm kỳ lạ trên mặt đối phương mờ mịt, hoảng sợ, thậm chí là một chút căng thẳng. Nếu trước quá khứ anh ấy chỉ nhận được một con số, vậy anh ấy có vẻ không bối rối và hoảng sợ phải không? Trừ khi trước quá khứ anh ta đã hỏi nhiều người, có lẽ có 2 người thậm chí còn nhiều hơn thế. Nhưng căng thẳng, thế nghĩa là sao? Là bởi vì sau khi lừa dối gã đầu trọc, sợ hắn biết ánh sáng sao? Hay là anh ta đã lừa dối những người khác ngoài người đàn ông mạnh mẽ, ví dụ như lông đỏ kia? Trong khi Mao Tử đang suy nghĩ, cuộc thảo luận của những người chơi khác cũng không dừng lại. Nếu tôi nhớ không lầm, thanh niên gầy gò trước đó hình như đã tìm các bạn rồi. Ý cô bé là sao? Ý bạn là chúng tôi đã nói dối anh ta? Tôi không nói thế. Tôi chỉ muốn hỏi, cô đã nói gì với anh ta vậy? Các bạn cũng có phần trong chuyện người đàn ông mạnh mẽ phải không? Đồ khốn, sao anh không nói với anh ta? Chuyện này còn có thể trách tôi. Cậu nói gì vậy? Nói ít đi. Cô bé, cô thật sự nhầm rồi. Hắn tìm thấy chúng ta cũng là chuyện của 2 ngày trước. Hôm qua chúng tôi không nói chuyện với anh ấy. Nếu anh ta chết vì chúng tôi không cho anh ta biết số, vậy không phải hôm trước anh ta vẫn sống sót sao? Lời này nói ra, trà xanh nữ lập tức cũng không biết nói cái gì. Không nữa. Sao đâu, mở tay ra rồi bỏ đi. Thực ra tôi hình như nhìn thấy người gầy và tóc đỏ kia 2 ngày nay thường xuyên tụ tập cùng nhau đàm phán cái gì. Các anh nói đi, có thể họ đang nói với nhau những con số. Nghe bạn nói vậy, hình như tôi cũng đã nhìn thấy rồi. Đúng vậy, bây giờ chỉ có một khả năng. Đó là 2 người họ hôm qua không chỉ liên thủ nói dối người đàn ông mạnh mẽ đó, lừa dối nhau. Tại sao họ không có lý do gì để giết nhau? Tất nhiên là để tìm ra con quỷ. Có lẽ chính là bởi vì hành xáo của đối phương dám giết người. Vì vậy, hãy để họ tự sợ hãi. Chỉ cần không làm 2 không ngừng đều giết,
Điều đó không đúng sao? Nếu vậy, không phải họ không có lối thoát sao? Tất nhiên họ có lối thoát. Sau khi lừa người ta chết, họ sẽ tham gia nhóm của chúng tôi. Như vậy không phải là có thể tiếp tục sống sao? Cái này, Mao Tử nghe được một nửa. Tôi không thể nghe nữa, lấy đồ ra khỏi kho, vừa ăn vừa nói chuyện. Người đàn ông tóc đỏ có lẽ chỉ là đơn giản bị thanh niên gầy gò lừa gạt, nhưng đằng sau cái chết của thanh niên gầy gò có thể có người thứ ba, ngay cả người thứ tư cũng tồn tại. Có thể là ai? Sau đó Mao Tử phát động kỹ năng mắt bên kia, nhìn về phía mọi người trong đại sảnh. Những người có đồng đội cố định bao gồm cả Amy. Cái chết của họ được đặt trong số tất cả người chơi, tất cả đều ít hơn. Đối với hai người chơi cá nhân còn lại, người thành công và người nước ngoài, họ có nhiều thời gian chết nhất trên đầu. Sự gia tăng cũng rõ rệt. Nhưng điều mà Mao Tử không ngờ nhất là mô hình này luôn là một đội 8 người mạnh mẽ. Sự phát triển của thời kỳ chết cũng rất nhanh chóng. Trời ơi, tại sao ngày chết của họ lại tăng nhanh như vậy? Chẳng lẽ nói ma quỷ đang ẩn náu trong đội ngũ 8 người này? Bây giờ có thể nói rồi, họ gọi chúng tôi đến đây để làm gì? Đúng vậy Thiên Tuyết, bạn có việc gì quan trọng muốn nói với chúng tôi sao? Đúng rồi, tôi vừa thấy Mao Tử đến phòng đựng thức ăn. Tiểu Phong, cậu đi gọi nó lại đây đi. Được rồi. Không, tôi gọi các anh tới đây, đó là về Mao Tử đó. Mao Tử, anh ta bị sao vậy? Tôi nghi ngờ anh ta là người đã giết hai người đó. Nói cách khác, hắn rất có thể là ác quỷ. Cái gì? Sao cô lại nói thế? Cô có bằng chứng gì không? Bằng chứng là tôi hôm qua chính mắt thấy hắn đi nói chuyện với tên gầy kia. Và sau khi nói chuyện, lại thấy gã gầy đó đã là một bộ thất hồn lạc lối rồi. Cho nên chắc chắn là Mao Tử lừa hắn. Hôm qua khi nào? Chắc là vào buổi chiều, không lâu trước khi chúng ta tụ tập. Chẳng lẽ thật sự là Mao Tử lừa bọn họ? Tôi thấy hoàn toàn đúng. Và tôi thường thấy anh ấy và một anh có mái tóc dài trông giống như anh ta bí mật nói chuyện. Ai biết là đang âm mưu gì? Đây là những gì tôi thấy. Ở nơi tôi không thấy. Ai biết anh ta đã nói chuyện với bao nhiêu người? Nếu chỉ là nói chuyện thì không có gì đâu. Phi Phi, bạn không hiểu sao? Giờ anh ấy không chỉ đi chơi với chúng ta, tiếp xúc với rất nhiều người chơi khác. Không phải vì hắn muốn bắt hết người chơi sao? Đúng, nhiệm vụ của quỷ không phải là giết sạch người chơi sao? Và các người quên tay hắn sao? Nếu tôi không phải là ác quỷ, làm sao anh ta có thể giỏi như vậy? Nhưng em không nghĩ anh Mao là ác quỷ. Trẻ con thì biết gì? Nếu tiếp tục như vậy, sớm muộn gì hắn cũng sẽ ra tay với chúng ta. Khi người lớn nói chuyện, trẻ em đừng xen vào. Dù sao đi nữa, anh ta là đối tượng tình nghi rất lớn. Giờ chúng ta làm gì? Vậy con phải nói, miễn là tất cả chúng ta nói với anh ta một con số sai, hắn tuyệt đối không thể phát hiện ra. Đến lúc đó, ha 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 ha. Được rồi, bây giờ là những gì bạn nói chỉ là suy đoán thôi. Điều này không chứng minh là anh ta lừa dối người khác, không thể chứng minh hắn là ác quỷ. Cho nên chủ đề này kết thúc ở đây đi. Tiếp theo mọi thứ vẫn như cũ. Vậy chúng ta làm gì bây giờ? Cứ như vậy mà bỏ đi à? Con có thể làm gì nữa? Nghe lời đội trưởng đi. Mặc dù có chút không muốn, nhưng Trương Siêu là đội trưởng của đội Trà Xanh, cảm thấy lời nói của anh ta vẫn không thể tùy tiện bỏ qua. Cái người này sao nhìn mình bằng ánh mắt kỳ lạ vậy? Tiểu Tiền, tại sao bạn mới đến? Cô có biết người vừa rồi không? Tôi biết, tên anh ta là Mao Tử, cũng là thành viên của nhóm chúng tôi. Nhưng mà nói gì vậy? Đừng có mà nói dài dòng. Bây giờ chúng tôi nghi ngờ anh ta là ác quỷ. Ý anh là sao? Có người trong nhóm chúng tôi nói tên Mao Tử này rất có thể là kẻ đã lừa dối hai người đã chết. Hôm qua anh ta đã lén lút tìm họ, và hôm nay họ đã chết. Nhưng không phải trước đây bạn đã nói rồi sao? Họ chết vì lừa dối nhau sao? Đó chỉ là suy đoán ban đầu của tôi. Lúc này hơn lúc khác, rốt cuộc bây giờ có bằng chứng chắc chắn. Nghe đây, sắc mặt người thành công đột nhiên trầm xuống. Có chuyện gì vậy? Người vừa rồi chính là gã tên Mèo Tử. Hắn vừa rồi nhất định phải đổi số với tôi. Rồi sao? Tất nhiên tôi đã nói với anh ta đúng số. Nhưng những gì anh ấy nói với tôi có đúng không? Vậy thì tôi không biết. Vậy anh ta đang nói về con số nào? Tôi sẽ giúp bạn xem có được không? Anh ấy nói là 4. Vậy điều này không đúng. Anh Triệu, anh ấy đã nói dối bạn. Số của bạn chắc là 8. Tôi biết mà. Hắn chủ động tìm tôi chắc là không có lòng tốt gì. Triệu ca, tôi nói đi, hắn là ác quỷ. Ngay từ đầu hắn đã nói dối khắp nơi. Hai người hôm qua chắc chắn là bị hắn giết. Vậy nếu hắn là ác quỷ, vậy chúng ta nhanh chóng tìm cách nhé. Sau khi trò chơi này được thông qua, tôi lập tức đi mua mấy cái thiết bị. Đến lúc đó đổi thành số ngày giới hạn thời gian, không bao giờ tham gia trò chơi chết tiệt này nữa. Triệu ca, đừng vội nhé, để việc này cho tôi. Lát nữa, miễn là ai đó trong nhóm của chúng tôi nói với anh ấy một con số sai, vậy thì hắn sẽ chết. Nếu thuận lợi thì tối nay có thể thông quan. Chắc chứ?
Các thành viên khác trong nhóm sẽ hợp tác với bạn. Bình minh rồi, số người còn lại hiện tại là 16 người. Một người chết đêm qua. Vậy các bạn nói chuyện trước đi, tôi sẽ đi ăn trước. Mau ca, người đàn ông thành công hôm qua. Không phải anh phụ trách sao? Sao hôm nay hắn đột nhiên chết? Rõ ràng là có người khác đã nói dối anh ta. Và tôi biết người đó là ai. Cả áo khoác trong đội 7 người. Có phải hắn là ác quỷ không? Có thể là, cũng có thể không. Vẫn là câu đó, không chỉ là quỷ, người chơi cũng nói dối. Vì vậy, trong trò chơi này, từ quan điểm giết người chơi không khác gì ác quỷ. Lạ thật, 2 ngày nay nhiều người chết như vậy. Bọn họ vốn là muốn dùng lừa gạt để tìm ra con quỷ và giết nó. Tôi đề nghị bạn đến tìm người nước ngoài kia để làm giao dịch đi. Tôi thấy trên người hắn mùi chết chóc hơi nặng. Hôm qua khi trời gần tối, Mao Tử lén tìm thấy người đàn ông mặc vest kia. Còn nói chuyện với anh ta nửa ngày ở nơi không có ai. Đây là những gì tôi tận mắt nhìn thấy. 2 người họ vừa nói chuyện xong, hôm nay người đó đã chết. Sao có chuyện trùng hợp như vậy? Cho nên cứ nói đi, Mao Tử đó chắc chắn là ác quỷ. Không chỉ người chết hôm nay, mấy người chết phía trước chắc chắn cũng là hắn làm. Thực ra tôi cũng thấy Mao Tử đã vào kho với người đàn ông mặc vest phòng kia, xem ra của thật là sự thật. Nếu cả hai đều nhìn thấy, vậy thì không có khả năng nhìn nhầm gì cả. Nhưng tôi có một câu hỏi, nếu lần trước thích hợp, Mao Tử lừa người thành công đó, nhưng mấy ngày trước anh ta là ai nói cho biết số liệu? Không thể nào lúc nào cũng là Mao Tử được. Có quan trọng không? Không phải là hoàn toàn không liên quan gì sao? Bất kể ai đã nói với anh ta những con số trước đó. Vấn đề là hôm qua Mao Tử đã tiếp xúc với anh ta. Hôm nay hắn chết rồi. Điều này không thể giải thích được. Chính xác. Vậy thì tôi cũng có một vấn đề. Trương Siêu nghe chủ đề mọi người thảo luận, bỗng nhiên nhớ ra cái gì. Bây giờ có thể nói rồi, tin tôi một mình có việc gì không? Ngoài việc tham gia vào đội này, chắc là còn tìm được một đồng đội rồi. Bạn đã phát hiện ra nó. Nếu anh không tin anh ta, tại sao lúc đầu lại muốn tìm anh ta thành lập đội? Tôi thấy bạn hiểu lầm rồi. Anh nói tôi không tin đội của tôi. Vậy nếu anh tin anh ta, tại sao lại phải vào đội này? Lúc đó không phải bạn chủ động mời tôi sao? Lúc đầu tôi không muốn tham gia, chỉ muốn nghe trộm thôi. Có manh mối nào về ma quỷ không? Nhưng vì anh đã mời tôi và không có rắc rối gì, cho nên tôi cũng thuận thế tham gia. Cậu nghĩ tôi sẽ tin sao? Không sao, dù sao thì mục đích của tôi ngay từ đầu chỉ là tìm manh mối thôi. Một câu khác, so với đội này, thực ra tôi tin tưởng đồng đội của mình hơn. Rốt cuộc cậu muốn nói gì? Tôi tưởng anh sẽ hỏi tôi nguyên nhân trước. Vậy tôi sẽ nói với bạn thêm một câu nữa. Mô hình đội ngũ mặc dù bề ngoài có vẻ ổn định, nhưng thực ra nó đầy những nguy hiểm. Vì vậy, vì lợi ích của chúng ta không hợp tác. Vậy anh đến đây để gây chia rẽ? Chỉ là một lời nhắc nhở tử tế thôi. Nếu không phải bạn tìm tôi không cần phải là người lạ với anh. Nói như thế, vậy tôi hỏi bạn một câu nữa. Hôm qua cậu có đi gặp 2 người đó không? Nói về cái người thanh niên gầy gò đó, tôi đã nói với anh ta đúng số, nhưng hôm nay hắn vẫn chết. Cách nói này của bạn thật khó để không nghi ngờ. Không thành vấn đề. Anh ấy chỉ đơn giản là không tin lời tôi nói mà thôi. Và hôm nay tôi còn trao đổi số với một người. Đó, người mặc đồ vest đó, người đàn ông trông giống người thành công. Hắn cũng không thể chết được. Sau khi Mao Tử đi ra, và sau đó tôi thấy anh đi vào. Vậy tôi có thể hỏi không, cậu vào và đã nói gì với người đó? Sao, anh cũng đã nói chuyện với người đó? Thực ra, đó là những gì tôi sắp nói với các bạn. Hôm qua Thiên Tuyết đã nghi ngờ Mao Tử là ác quỷ, nghi ngờ mèo con là ác quỷ. Tôi đã phản ứng ngay lập tức. Vào tự nhiên là muốn xác nhận Mao Tử có nói dối không? Vậy kết quả thì sao? Hắn có nói dối không? Tôi không biết. Người đàn ông trong bộ đồ đó không cho tôi biết kết quả. Nhưng tôi cũng hiểu, anh ấy chưa bao giờ liên lạc với tôi trước đây. Tất nhiên cũng không thể nói cho tôi biết nội dung cuộc trò chuyện của anh ấy với chú mèo. Vậy bạn đã nói cho anh ta biết đúng số chưa? Tất nhiên rồi. Nhưng đáng tiếc là hắn vẫn không có lựa chọn nào tin tưởng ta. Giải thích ở đây, Giá Khắc Nam cuối cũng kéo dài ngữ khi của mình. Nhưng hắn lại đột nhiên phát hiện mọi người nhìn về phía hắn và lộ vẻ mặt kỳ lạ. Sao vậy? Các người không nghi ngờ là tôi nói dối hắn chứ? Tất nhiên là không nghi ngờ. Bởi vì bạn đã nói dối anh ấy. Đây là một sự thật chắc chắn. Ứng phó thành công. Hôm nay còn lại một lần đối với người. Sao lại bị tôi nói hỏng rồi lại đặt ra một bộ mặt tư mã? Mặc dù không biết bạn nói dối người đó rốt cuộc là với mục đích gì, nhưng làm sai tôi là lỗi của bạn. Tôi chỉ nói những gì tôi thấy. Cũng đâu có nói anh nhất định là ác quỷ.
Nếu có chỗ nào nói không đúng, chúng ta có thể thảo luận. Chỉ là có chuyện để nói thôi sao? Chúng ta nói rõ đạo lý không được rồi sao? Đừng động tay chân với nhau. Thảo luận sao? Vậy cũng tốt. Cậu đang làm cái gì đấy? Ha ha ha, vậy thảo luận có thể bắt đầu được không? Được. Sao anh lại muốn đổ oan cho tôi? Tôi thực sự chỉ... Tôi hỏi lại một lần nữa, tại sao anh lại đổ oan tôi? Lần này bạn nói thêm một số từ vô dụng nữa, ta sẽ chặt một tay của ngươi. Tôi nói mọi thứ. Hôm qua là tôi sau khi bạn nói với người đàn ông đó những con số, đi tới cố ý lừa hắn. Tôi muốn giá họa cho cậu. Vậy tại sao muốn giá họa cho tôi? Bởi vì ta nghi ngờ người là ác quỷ. Vậy bây giờ anh có nghĩ tôi là ác quỷ không? Không, tất nhiên là không. Biết sai có thể thay đổi vẫn là một đứa trẻ ngoan. Vậy tôi sẽ hỏi lại anh, tại sao người thành công đó lại lắng nghe bạn? Bởi vì tôi đã hợp tác với anh ấy từ lâu rồi. Và những người hành động một mình, tôi không thể tin được. Cho nên muốn lấy được lòng tin của hắn trước. Sau đó, nếu có gì sai, hãy giết anh ta, phải không? Đáng tiếc, người nói dối lừa dối thẳng thắn. Cậu nghĩ cậu còn sống được mấy ngày nữa? Đúng rồi, từ bây giờ tôi sẽ rời khỏi đội này. Các bạn tự làm đi. Bạn sẽ không thực sự tin những gì tôi vừa nói trong tình huống đó. Tôi vừa bị đe dọa, cho nên mới không thể không đáp ứng cho anh ta mà thôi. Qua vụ việc đã xảy ra, Mao Tử đáng ngờ đã chủ động rời đi rồi. Nhưng không khí của cả đội lại nặng nề hơn một chút. Sau khi trao đổi số, rồi phân tán về phòng của mình. Con quỷ chắc chắn là tên Mao Tử đó. Tôi nhất định phải tìm cách khiến anh ta phải trả giá. Đứng lại. Là bạn, tin tôi có việc gì không? Thật ra, tôi muốn hỏi cô một chuyện. Tên Mao Tử kia thật sự là ác quỷ đúng không? Dĩ nhiên là thật, hắn không phải ác quỷ, ai là ác quỷ? Xịt. Nếu như bị hắn nghe thấy thì không tốt. Nếu chỉ có em hiểu anh, vậy thì có một chuyện tôi phải nói với bạn. Có chuyện gì phải nói bây giờ? Thực ra, số trao đổi vừa rồi mọi người đều nói dối bạn. Cô nói gì vậy? Đó là ý tưởng của đội trưởng. Hắn nói với chúng tôi anh mới là ác quỷ thật sự. Vì vậy, chúng ta hãy đoàn kết, cho bạn biết một con số sai. Làm sao có thể như vậy? Họ sẽ không thực sự tin những gì Mao Tử nói chứ? Không sao đâu, họ không tin anh. Nhưng tôi tin anh. Sau đó tôi sẽ cho bạn biết số. Chúng ta cùng nhau đối phó với Mao Tử, con quỷ thực sự này, được không? Thời gian trở lại buổi chiều, thanh niên áo khoác ngồi một mình ở một góc đại sảnh, mặt rất u ám. Chuyện xảy ra sáng nay, nó thực sự làm cho tâm trạng của anh ấy tồi tệ đến cùng. Xin chào, bạn có thể làm phiền tôi không? Có chuyện gì vậy? Mặt anh sao thế? Liên quan gì đến anh? Có việc thì nói thẳng là như vậy. Tôi muốn hỏi bạn có phải là thành viên của nhóm đó không? Sao vậy? Thật tuyệt. Người trong đội là người có quy tắc nhất. Ý anh là sao? Đúng vậy. Trước đây có hai người nói với tôi một con số, nhưng họ thể hiện hơi không đáng tin, cho nên tôi hơi lo lắng. Ý bạn là hai người đó? Đúng vậy, chính là người đã đánh nhau trước đó. Vì vậy, bạn lo lắng rằng họ đã cho bạn sai số, đúng không? Là hơi có một chút, cho nên tìm được dân sự. Muốn xác nhận? Vậy trước tiên hãy cho tôi biết họ đưa cho bạn con số nào. Nếu không bạn nói cho tôi biết trước đi. Tình yêu không chắc chắn. Vừa muốn thuận miệng làm cho đối phương cút đi áo khoác thanh niên, trong lòng lại đột nhiên sinh ra một ý nghĩ. Người nước ngoài này nếu là người chơi đơn, có lẽ thật sự có thể là quỷ giả vờ. Mặc dù khả năng Mao Tử là ác quỷ là rất cao, nhưng xác suất cũng không phải nói hắn tuyệt đối là ác ma. Tốt hơn là đánh cược một lần nữa. Được rồi, tôi sẽ xác nhận với bạn rằng số của bạn là không. Sao vậy? Đừng nói với tôi rằng con số bạn nhận được không giống nhau. Những gì họ nói với tôi không phải là không, mà là một. Bạn tỉnh dậy đi. Không phải bạn vừa hỏi tôi có chuyện gì sao? Vết thương trên người tôi là do người đó đánh. Tại sao anh ta đánh bạn? Tại sao? Bởi vì tôi đã thấy nó. Hắn đã lừa người đã chết hôm qua, đã nói với đồng đội của tôi. Vì vậy, anh ta đã bạo lực với tôi. Sau đó hắn thấy sự việc bị bại lộ, tự mình rời khỏi đội. Có phải như vậy không? Nếu bạn không tin, bạn có thể hỏi người khác. Rất nhiều người biết chuyện này. Được. Mặc dù anh trông không giống một con quỷ, nhưng ai biết anh có giả vờ không? Ngoài ra, nếu bạn chết, vậy thì nhiều người sẽ nghi ngờ Mao Tử đó. Cho nên để mọi người đều có thể thông quan, cứ yên tâm đi. Tại sao? Tại sao mỗi người đưa ra những con số khác nhau? Tôi nên tin ai?
Bạn này có cần đổi số không? Đêm đã qua. Số người còn lại hiện tại là 14 người, số người chết đêm qua là 2 người. Trước đây không phải bạn đã nói rồi sao? Chế độ đội chắc chắn không có vấn đề gì sao? Nhưng bây giờ bạn giải thích thế nào? Tại sao người đàn ông đã chết đêm qua? Đó sẽ là một người trong nhóm của bạn. Đúng rồi, tại sao đội của bạn cũng chết? Con số bạn báo cáo không phải ai cũng phải chắc chắn một lần sao? Các ngươi đừng nói với ta cái gì nhìn nhầm, nhưng con số hay gì đó, tôi sẽ không bao giờ tin điều đó. Hôm qua chúng tôi đã xác nhận rồi, tôi có thể chắc chắn những gì chúng tôi báo cáo cho anh ta chắc chắn là một con số chính xác. Họ nói đưa đúng số. Vậy người này chết như thế nào? Làm sao chúng ta biết được những gì chúng tôi báo cáo cho anh ta thực sự là con số chính xác? Bây giờ khả năng duy nhất là có người đã lừa hắn. Chắc chắn là vậy. Chắc chắn rồi. Các người nói ai sẽ nói dối hắn? Cho dù là có người nói dối hắn, vậy xin vui lòng cho tôi biết tại sao người này không tin rất nhiều người trong đội của mình. Thay vào đó, hãy tin một người đột nhiên xuất hiện. Chẳng lẽ hắn là một tên ngốc? Hắn không phải thằng ngốc, nhưng anh ta bị người ngoài lừa dối cũng là sự thật. Ngươi còn xảo biện? Không phải xảo biện. Nếu thực sự là đội của chúng tôi đã nói dối anh ấy, tại sao chúng tôi phải giấu thông tin này với các bạn? Tất nhiên là vì không có. Nếu thực sự là chúng tôi làm, điều tồi tệ mà chúng ta làm là một cái hoài nghi. Đối phương chính là lý do mà con quỷ đưa ra. Chẳng lẽ các ngươi còn có thể không chấp nhận sao? Thật ra phải làm rõ cũng rất đơn giản. 2 chữ nghi ngờ. Ý anh là sao? Trước hết, chúng tôi thực sự nghi ngờ anh ta. Nguyên nhân cụ thể các bạn cũng có thể biết. Đại khái là chuyện anh ta lừa dối từng người chơi. Vì vậy, anh ấy cũng biết chúng tôi nghi ngờ anh ấy. Ý bạn là hắn là vì nghi ngờ các người, cho nên mới tin tưởng người ngoài. Phải rồi, hắn tưởng chúng ta hôm qua 7 người đang nói dối hắn, thà tin tưởng một người ngoài. Vậy rốt cuộc là ai lừa hắn? Ngươi nhìn chúng ta làm gì? Bạn nghi ngờ chúng tôi rồi. Tôi không biết anh ta, tôi nghi ngờ anh. Anh Mao, anh nghĩ sao về chuyện này? Con có thể xem thế nào nữa, không phải bạn đã nói rất rõ rồi sao? Vì vậy, giống như bạn, người thông minh, chẳng lẽ cũng cảm thấy là có người ngoài lừa hắn sao? Tôi nói đội trưởng Trương, cậu thích đùa đấy. Bạn cảm thấy như một cái kẹp người có tính cách đa nghi này. Bạn có tin một người qua đường không thể giải thích được không? Nếu là anh, bạn tin một người qua đường xuất hiện không thể giải thích được đâu. Vẫn tin. Còn đội ngũ luôn bình yên thì sao? Nghe phân tích của Mao Tử, Trương Siêu dường như hiểu được điều gì đó. Lời của thành viên nhóm đúng là hơn một người qua đường bình thường, phải thuyết phục hơn. Hơn nữa, mâu thuẫn giữa Mao Tử và thanh niên kia chỉ có các thành viên trong nhóm biết rõ nhất. Nếu muốn gây rắc rối, cũng chỉ có thành viên bên trong mới có cơ hội này. Vậy anh nghĩ đó là ai? Đó là vấn đề anh nên lo lắng. Nhưng bây giờ anh cũng nên hiểu tại sao tôi lại nói đội của anh không còn an toàn nữa. Kẻ nói dối cuối cùng sẽ hại người hại chính mình. Có một câu nói được gọi là có một lần nữa thì sẽ có một lần nữa. Trong đội xuất hiện người chết đầu tiên, vậy còn sẽ có cái tiếp theo không? Đúng rồi, đội trưởng Trương, tôi thấy ấn đường của anh có màu đen. Gần đây bạn bè báo hiệu cho nhau. Tôi vừa xác nhận rồi. Đội trưởng đang nói chuyện với Mao Tử đó. Nói chuyện trong phòng đựng thức ăn. Họ đang nói gì vậy? Tôi không dám đến quá gần nên không nghe thấy. Không biết các bạn có ấn tượng gì không? Tên Mao Tử và một tên mọt sách tóc dài khác. Trước họ, hình như rất gần với người nước ngoài đã chết đêm qua. Sau những gì bạn nói, tôi cũng nhớ ra rồi. Mới sáng hôm qua, tôi cũng thấy mèo con đứng với người nước ngoài đó. Vậy anh ta có phải là bị Mao Tử giết không? Chắc chắn rồi. Điều này con không hiểu sao? Vậy có phải là anh trai mặc áo khoác không? Cũng là bị mèo con giết chết. Không thể nào. Cho dù là Mao Tử muốn lừa hắn, áo khoác nam cũng tuyệt đối không tin. Cũng đúng. Nếu không phải anh ta thì là ai? Các cậu nói có thể là đội trưởng không? Bây giờ tôi rất nghi ngờ. Chuyện này, đó là do Mao Tử và đội trưởng hợp tác làm. Nói thế nào? Tôi nghĩ hành sáu gây rắc rối của Mao Tử ngày hôm qua chỉ để làm cho Khắc Nam tạo khoảng cách giữa chúng ta. Như thế này, Giá Khắc Nam chắc chắn sẽ nghi ngờ chúng ta đang nói dối anh ta sao? Lúc này, đội trưởng trông nghiêm túc nhất trên bề mặt. Tôi tìm thấy anh ấy một mình và giả vờ phá vỡ mọi thứ, nhưng thực tế lại là lừa hắn. Làm sao có thể? Đội trưởng sẽ không làm chuyện như vậy đâu. Không đâu, Phi Phi. Bạn là người biết mặt không biết lòng. Điều gì khiến anh nghĩ anh ta là người tốt? Nếu anh ấy thực sự là người tốt, hiện tại sao lại ở cùng với Mao Tử âm thầm lập âm mưu? Như thế này đi, chúng ta làm một thí nghiệm thì sao? Thí nghiệm gì? Hôm nay chúng tôi sẽ nói sai số của đội trưởng. Nếu hắn phát hiện ra, điều đó có nghĩa là chắc chắn anh ta đang làm việc với Mao Tử đó. Vậy thì chúng ta sẽ đuổi hắn ra khỏi đội. Nếu anh ta không phát hiện ra thì sao? Vậy thì chúng ta hãy nói rõ mọi thứ với anh ấy. Suy công là nói đó là ý tưởng của riêng tôi. Vậy đây là ý tưởng của ai? Thiên trưởng. Ý tưởng của ai thế? Đội trưởng. Số chúng tôi đóng gói đều là số đống. Thằng ngu này. Xin hỏi khi nào tôi nói số không đúng?
Không phải anh hỏi ý của ai sao? Tôi vô thức nghĩ đến những con số. Đây là ý tưởng của ai vậy? Tôi đã thấy tất cả trước đây. Cậu đã nói chuyện với tên Mao Tử đó. Không chỉ nói chuyện, cậu đã hợp tác với anh ta. Nếu không thì làm sao anh biết được? Số chúng tôi đã nói sai số của anh. Vậy thì không cần phải nói thêm nữa. Tôi cũng có thể nghĩ được các bạn sẽ nói gì tiếp theo trong trường hợp đó. Vậy mọi người cứ tự làm đi. Đây là sau khi bị phát hiện thì dứt khoát không giả vờ nữa sao? Đội trưởng này, anh ta rút lui rồi sao? Cái gì đội trưởng? Ngay từ đầu anh ấy đã xây dựng đội ngũ này chỉ có ý xấu. Cho dù hắn không phải là ác quỷ, cũng chỉ là đem chúng ta đội viên này như quân cờ và công cụ. Nhưng bây giờ ổn rồi. Miễn là anh ấy đi, chúng ta sẽ an toàn. Còn khoảng 2 tiếng nữa là trời tối. Bởi vì mấy ngày trước ngủ quá sớm dẫn đến Mao Tử bị đánh thức đói vào nửa đêm. Hôm nay chuẩn bị thêm một bữa cho mình. Nhưng điều anh ta không ngờ tới là bây giờ trong phòng chứa đồ còn có người. Chết đi, ngươi đột nhiên đứng ở đây là muốn hù ai? Đừng nghĩ rằng tôi sợ bạn vì đánh nhau tốt. Ai có lỗi tôi sẽ dọa người đó. Người trong lòng không có ma làm sao có thể bị tôi dọa. Đối phó thành công. Số lần đối phó trong ngày con một lần. Trong lòng ai có ma? Bạn nói trong lòng ai có ma? Vừa rồi bạn dám nói bạn không còn nghe lén chúng tôi nữa. Còn nói trong lòng tôi có ma. Cậu nói chuyện có đạo lý không đấy? Chính mình không có đạo lý thì muốn đánh ngươi phải không? Ngươi đánh đi, ngươi cũng có thể đánh chết bà lão như ta. Mọi người cùng lắm đều sẽ chết. Trời, cho dù có tội cũng không cần phải như vậy chứ. Tôi chưa nói gì cả. Xin lỗi bạn, bà ấy có tuổi rồi. Tình hình của trò chơi này bạn cũng biết. Chắc là cũng thật sự bị dọa rồi. Tôi đến đây để ăn chút gì đó. Các ngươi nên tiếp tục, không cần để ý đến ta. Tôi nghĩ bạn hiểu nhầm cái gì rồi. Chúng tôi vừa gặp nhau, cũng đang trao đổi một số manh mối. Rốt cuộc, người chơi chúng tôi giúp đỡ lẫn nhau. Đó mới là cách thông quan đúng đắn. Hiểu lầm không? Không phải các người đang âm mưu làm thế nào săn người chơi sao? Tính, thành công đạt được kỹ năng phù 2. Chỉ còn lại không lần đối với người. Haha, xem ra là tôi nói đúng rồi. Các bạn nên là dùng cách giết người để tìm ra loại quỷ. Sao? Trò chơi này dành cho các bạn. Chuyện này liên quan gì đến anh? Không phải việc của tôi, nhưng ai cũng có sở thích của mọi người. Tôi thích đánh người hơn là nói dối. Đêm đã qua. Số người còn lại hiện tại là 12 người. Số người chết đêm qua là 2 người. Cô không chết đâu. Tại sao tôi phải chết? Người muốn ta chết sao? Không phải không? Xem ra tử khí không phải là số phận tuyệt đối. Đó là một lời nhắc nhở về cái chết. Nó có thể được thay đổi bằng hành động của con người. Tôi nghĩ thế nào? Giống như hôm qua bạn đã nói dối tôi, nhưng hôm nay tôi vẫn còn sống, cho nên rất ngạc nhiên. Không, ý tôi là vì anh chưa chết. Vậy 2 người chơi nào đã chết đêm qua? Là bà cô và ông chủ đó. Không có dấu hiệu nào trước khi chết. Là họ. Sao? Trông anh có vẻ ngạc nhiên. Ngạc nhiên? Đương nhiên là ngạc nhiên rồi. Nhưng kết quả này tôi nên nghĩ đến từ lâu rồi. Có thể, có vẻ như kế hoạch tối qua diễn ra tốt đẹp. Nói chính xác thì nó không suôn sẻ như vậy. Sao lại nói vậy? 2 người này không phải đều đã chết rồi sao? Chết là chết, nhưng hôm qua vẫn có chút biến cố. Đó là 2 người họ. Vậy sao anh không dừng lại? Lúc đó đã không kịp rồi, tôi đã nói với bà già đó sai số rồi. Hơn nữa bà già đó cũng sớm đã nói với đồng đội của mình một con số sai. Trong nháy mắt thanh niên bấm còi. Đặt đi, chuyện xảy ra tối qua nói đại khái lại một lần. Vì vậy, người này chắc chắn sẽ xác định cái này. Đó là những gì chúng tôi làm. Điều này không thể nghi ngờ, nhưng chúng ta không cần phải hoảng sợ. Anh ta không có bằng chứng. Cho dù có nói ra thì cũng sẽ không ai tin. Trước tiên hãy nói về tình hình của bạn. Tương tự như trước đây của bạn, người đàn ông cờ bắp mặc áo ba lỗ, không quan tâm đến tôi. Nhưng anh ấy tin tưởng tôi. Hôm nay tôi chỉ dựa vào động lực của 2 người chết đó, phá vỡ sự phòng thủ tâm lý của hắn. Thật tuyệt. Chỉ cần chúng ta lừa từng cái một, tôi không tin là tôi sẽ không qua được trò chơi này. Giống như họ, tôi chỉ muốn nói với nhau những con số mỗi ngày, vì những người còn sống. Thật là ngây thơ. Người này là cách chơi đúng của trò chơi này. Và nó thực sự thú vị. Sau khi ăn sáng xong, Mao Tử tự ý kéo ghế ngồi ở một góc của hội trường. Cũng không biết kỹ năng mới này có tốt không. Thử xem. Nói xong mèo con liền phát động kỹ năng văn. Thời gian, âm thanh mọi nơi trong đại sảnh đều ở bên tai Mao Tử. Đặt ngay lập tức. Ngày càng nhiều người chết. Manh mối của quỷ vẫn chưa được tìm thấy. Chúng ta làm gì đây? Không sao chứ, chỉ có một đội 2 người chết thôi. Chúng ta cứ tiếp tục như vậy. Không phải vẫn còn sống sao? Như tôi đã nói, chúng tôi kiên nhẫn một chút. Quỷ dữ, sớm hay muộn, anh đang nghĩ gì vậy? Đây chỉ là Trương Siêu trước đó. Khi sử dụng chúng ta, lời nói bình thường, anh xem là thật đấy à?
Xem ra là có người không chịu được nóng này rồi. Hôm qua chết là một đội 2 người. Ai biết hôm nay sẽ là ai? Nếu chúng ta không chủ động tấn công, chẳng lẽ thật sự phải chờ đợi ma quỷ chủ động tìm chúng ta sao? Chủ động tấn công? Ý bạn là bạn muốn nói dối những người đáng ở đó? Có thể. Biểu hiện của tên Mao Tử là đáng ngờ nhất. Tôi nghĩ chúng ta nên tìm cách lừa anh ta, hoặc nói chuyện với bạn của anh ấy. Thử từ bên cạnh xem. Cậu thật ngây thơ. Biểu hiện cao cấp nhất định là ác quỷ sao? Các bạn hãy nghĩ về nó. Nếu bạn là ác quỷ, cậu có đi lừa đảo như Mao Tử không? Nếu tôi là ác quỷ, chắc chắn sẽ ngụy trang thành một cái không đáng kể. Tốt nhất là loại người sẽ được nghĩ ngay khi nhìn thấy. Không thể là người của quỷ, nhưng đâu có người như vậy. Tất nhiên rồi. Vậy thì thôi. Cái gì? Ý bạn là Tiểu Phong, anh ấy rất có thể phải không? Nếu con quỷ trở thành hình ảnh của một cậu bé, vậy ai có thể nghi ngờ hắn? Tiểu Phong, chắc anh ta không phải là ác quỷ chứ? Bởi vì trên bề mặt nó không giống, cho nên hắn mới có thể là ác ma. Ai có thể đảm bảo hắn không cố ý biến thành như vậy, chỉ để làm cho mọi người cảm thấy anh ta vô tội? Bạn nói như vậy hình như đúng là đạo lý này. Vậy hai người nghĩ sao? Các người dậy sớm quá. Đã ăn sáng rồi à? Tiểu Phong, cậu đến đúng lúc mà. Trò chơi này ngày càng nguy hiểm. Không ai biết khi nào ma quỷ sẽ tấn công. Vì vậy, chúng tôi nghĩ trong ngày, ngoài thời gian tụ tập, tốt nhất là ở yên trong phòng. Bạn nói sao? Tôi biết rồi. Được rồi, vậy chị gái đưa bạn về phòng được không? Bạn có cảm thấy cái này biểu hiện Khương Thiến Tuyết hiện tại càng ngày càng kỳ quái? Đừng quên theo dõi tôi đấy. Người lừa dối người khác rồi cũng sẽ bị người khác lừa dối. Một trò chơi tìm kiếm ma quỷ, nhưng bị mọi người hoàn thành giết người bằng cách nói dối. Ngay sau tập trước, cô gái tóc đỏ vừa rời đi với chân trước của cậu bé. Sau đó, đồng đội của cô đã nói về cô ta. Chẳng lẽ các ngươi không cảm thấy cái này Khương Thiến Tuyết biểu hiện càng ngày càng kỳ quái sao? Ý anh là trước đây chính là hắn trước tiên đề cập muốn lừa gạt đội trưởng đi. Cái này tạm thời không quan trọng, nhưng bây giờ còn nói muốn giết Tiểu Phong. Ý đồ này hơi quá rõ ràng. Ý đồ hình như thật sự là có. Tôi nghĩ nếu chúng ta ở lại với cô ta, hắn sẽ sớm đến lượt chúng ta. Những gì anh ấy thể hiện đã rất rõ ràng rồi. Tập hợp như vậy phải loại bỏ những người chơi khác, thật sự quá đáng ngờ. Theo bạn, thật ra Giang Thiến Tuyết mới là ác quỷ thật sự sao? Đó không phải là một sự kiện tự nhiên. Nhưng có một điều tôi có thể xác nhận, nếu không có cô ta, ít nhất là một điều tốt cho chúng tôi. Và bây giờ hắn là nghi phạm của quỷ, thật sự cũng là lớn nhất. Thế thôi. Hôm nay chúng tôi nói với anh ta một con số sai, tiễn cô ta một đoạn. Vậy có phải chúng ta không cần phải nói dối Tiểu Phong nữa không? So với Giang Thiến Tuyết, Tiểu Phong tuy rằng hắn hướng nội một chút, nhưng nhìn vẫn rất bình thường. Tôi nghĩ chúng ta nên làm theo kế hoạch ban đầu. Giang Thiến Tuyết mặc dù nghi ngờ, nhưng có một câu nói đúng. Không ai biết, con quỷ có thể cố tình trở thành một người mà không ai có thể nghi ngờ. Tiểu Phong không phải là một tồn tại như vậy sao? Bây giờ ba chúng ta ở cùng một phía, miễn là chúng ta loại bỏ hai người đáng ngờ nhất này, có lẽ ngày mai có thể thông quan rồi. Nhưng một lần lừa hai người thật sự không có vấn đề gì sao? Không vấn đề gì, chỉ cần chúng ta lén tìm được Hiểu Phong nói chuyện, anh ấy sẽ đồng ý với quyết định của chúng tôi. Hắn nhìn cũng rất ghét Giang Thiến Tuyết, không phải sao? Được rồi. Thú vị thật sự, càng ngày càng thú vị. Kẻ lừa đảo, phản bội kẻ lừa đảo, rồi sẽ bị lừa gạt. Tiểu Lệ, để tôi hỏi em một câu. Người mà em hợp tác cùng, trước đây anh ấy có nói với em không? Hắn nghi ngờ người phụ nữ đó. Chị ơi, làm sao chị biết được? Bởi vì tôi đã thấy có gì đó không ổn với anh ấy từ lâu rồi. Tiểu Lệ, em biết không? Tôi đã thấy anh ấy và người phụ nữ đó ngày hôm qua lén lút, không biết đang nói chuyện gì nữa. Khi anh ấy thấy tôi đến gần, lập tức lộ ra vẻ mặt hoảng sợ. Bà già kia biểu hiện càng thêm kích động, nhìn liền biết trong lòng có ma. Họ đang nói cái quái gì vậy? Tiểu Lệ, em không hiểu sao? Bà đó là người đã hợp tác với em là kẻ lừa đảo. Và cái chết của người đàn ông đó cũng vậy, cũng là do bà ta xúi giục. Làm sao? Sự thật là như vậy. Tiểu Lệ, em phải cẩn thận. Đúng rồi, em nói với chị đi. Hôm nay bà ấy đưa cho bạn con số gì? Bà ấy nói là 3. Không đúng, xem ra bà ấy đã nói dối em rồi. Số của bạn là 6.
Sao lại thế này? Sao lại thế này? Ha ha ha. Tiểu Lệ, đừng sợ. Chị gái sẽ bảo vệ bạn. Chị ơi, vậy em về trước nhé. Về phòng đi. Bạn phải nhớ rằng chị gái sẽ luôn đứng về phía bạn. Sẽ luôn giúp bạn. Được rồi, tôi biết rồi. Nhân tiện, chị ơi, số của chị hôm nay là 7. Anh ấy vừa nói số của tôi là 7. Ha ha, không ngờ đâu. Anh ấy là anh trai tôi. Thanh ca, cái gì Thanh ca? Mẹ của ta ơi, chẳng lẽ đồng đội của cô gái này là anh trai của cô ta? Ai đó vừa lừa được anh chị em của họ. Anh mau sao anh lại ở đây? Ha ha, tôi đến tìm bạn nói chút chuyện. Vậy vào đi. Không, nếu tôi vào phòng của bạn, tôi sẽ bị giết. Vừa nói đến đây, trong đầu mèo đột nhiên nhớ ra một ý nghĩ kỳ lạ. Do hoạt động tâm lý quá nhiều, nếu bạn quan tâm, xin vui lòng tự tạm dừng xe. Ý nghĩa đại khái là người chơi có thể trực tiếp giết quỷ, mà quỷ cũng có thể trực tiếp giết chết người chơi. Nhưng sức chiến đấu quá thấp, chỉ có thể chờ người chơi nghi ngờ lẫn nhau tự giết lẫn nhau. Tóm lại là ở giai đoạn đầu, sau này trực tiếp cất cánh. Anh Mao, anh bị sao vậy? Không sao, vừa rồi đang nói chuyện. Lần này tôi tới, thật ra là muốn nói cho bạn một chuyện. Vậy hôm nay bắt đầu với Tiểu Phong nhé. Số của bạn là 8, con số rất tốt lành. Đúng vậy, 8 là 8, đúng rồi, số là 8. Được rồi, xác nhận xong thì cái tiếp theo. Các bạn có nhìn nhầm không? Có thật là 8 không? Tiểu Phong, em đang nói gì vậy? Làm sao chúng ta có thể nhìn nhầm? Nhưng anh Mao với tôi không phải. Anh ấy nói với tôi là 9. Tôi tin vào anh mèo. Không tin các người. Tiểu Phong, sao cậu lại nói vậy? Mao Tử đó chắc chắn đang nói dối em. Em đã quên những gì anh ta làm rồi sao? Mấy người đều là bị hắn lừa chết không? Anh Mao nói với em, hắn không lừa ai cả. Hắn đều bị đổ oan. Cái gì gọi là bị sai? Tiểu Phong, đừng nghe lời anh ta nói. Anh ta nói cái gì thì em tin cái đó à? Cậu ta chỉ thấy em là một đứa trẻ. Xem bạn nói dối. Vậy, tôi vừa nói với bạn một con số sai. Ngoài ra, chúng tôi có 4 người. Mao Tử, hắn chỉ có 1. Chẳng lẽ bạn nghĩ 4 người chúng tôi sẽ nói dối bạn sao? Cô gái tóc đỏ vừa nói, đưa tay chạm vào đầu cậu bé. Tôi chỉ không tin các người. Trước đây không phải anh trai Trương Siêu cũng bị các bạn lừa sao? Lần này chắc chắn đến lượt tôi rồi. Tiểu Phong nghe lời. Hãy nghĩ xem em nên tin ai. Tôi chỉ tin vào anh Mao. Anh ấy là người tốt, các người mới là kẻ xấu. Là anh sao? Sau khi lừa dối trẻ thất bại thì trở nên tức giận vì xấu hổ. Đối với tách trà xanh này của cô, làm như vậy cũng quá không đàng hoàng phải không? Con muốn đánh lại. Sao cậu lại đánh đàn bà? Chúng ta có chuyện muốn nói. Tất cả đều là những ông chủ lớn. Tại sao phải ra tay với một người phụ nữ? Phụ nữ? Đàn ông và phụ nữ bình đẳng không hiểu sao? Đến đây, nói cho tôi biết, tại sao hắn có thể tát trẻ con? Tôi không thể đánh anh ta 2 lần. Có thể, tất nhiên rồi. Như vậy mới công bằng. Và hai bạn nói với tôi có thể đánh anh ta không? Có thể, tất nhiên có thể đánh. Nam nữ bình đẳng như nhau, nếu không phải tôi không bao giờ đánh phụ nữ. Hai người các ngươi có cái miệng hơi to nhỉ? Tiểu Phong, đi thôi. Thành công lấy kỹ năng từ người khác trong ngày hôm nay. Hôm nay thắng 1 lần. Chạch, không ngờ người phụ nữ này lại vô liêm sỉ như vậy, ngay cả trẻ con cũng đánh. Anh Mao, tôi nghĩ anh nên cho mấy cái miệng to một trận nữa. Loại người này đánh đều ngại tay bẩn. Bạn yên tâm đi, nếu tôi đoán đúng, chắc là cô ta không thể chạy trốn được lâu nữa. Nhớ đăng ký nhé. Kẻ lừa đảo, người lừa đảo, kẻ lừa đảo. Tiểu Lâu Ly vốn tưởng đã nắm chắc rồi, không nghĩ tới nhưng bị phản tướng một quân. Nhân tiện, chị ơi, số của chị hôm nay là 7. Vừa rồi cô ta nói số là 7. Tại sao lại là 7? Người phụ nữ tóc dài nhận được số thứ 2, đột nhiên nghi ngờ cuộc sống, thủ thuật thường dùng của mình bây giờ bị người khác sử dụng cho chính mình. Một bên là số 8 được đưa ra bởi cùng một đồng đội điên, một bên là số 7 do cô bé diễn xuất thực tế đưa ra. Điều này thực sự làm anh ấy bối rối. Xin chào, bạn có cần đổi số không? Không cần, bây giờ 2 con số đã đủ rồi. Thêm một cái nữa.
nhưng tôi có thể cho bạn biết nếu bạn cần. Số của bạn là 2. Người phụ nữ tóc dài thuận miệng ôm một con số giả rồi đi ra ngoài. Trong lòng cũng đã quyết định tin tưởng đồng đội một lần nữa. Sau tất cả, hắn tạm thời còn không có lý do gì phải tự sát. Số của bạn là 7. Số của bạn là 7. Mặc dù đã quyết định tin tưởng đồng đội một lần nữa, nhưng nghe được lời này hắn vẫn sửng sốt, bởi vì những gì anh ta nghe được không phải là những con số khác. Không tệ, chính xác là 7. Chú Mèo, tại sao lại nói với anh ta những con số giả? Không phải anh nói phải thành thật sao? Xin chào, đối với một số người xấu rõ ràng, chúng tôi là đối tác của công lý, đương nhiên là muốn ra tay huấn luyện một chút, nhưng bây giờ con còn nhỏ, đừng học tôi. Vừa rồi anh Mao, hai người mà anh dạy dỗ có phải là ác quỷ không? Không nhất định, nhưng Tiểu Phong, cậu phải nhớ, nhiều khi những biểu hiện đó cực kỳ đáng sợ. Những người xấu xí thường không đáng sợ, bởi vì những người này chỉ đơn giản là xấu và ngu ngốc. Ngược lại, những người không lộ núi không lộ nước, quang minh, người giỏi ngụy trang, đó là điều thực sự cần chúng tôi đề phòng. Đêm đã qua, số người còn lại hiện tại 10 người. Số người bị loại đêm qua là 2 người. Anh ơi, anh sẽ luôn bảo vệ em chứ? Tất nhiên rồi, cho dù tôi chết cũng sẽ bảo vệ Tiểu Lệ. Tôi sẽ nói với bạn một điều. Thực ra người phụ nữ tóc dài hôm qua, tôi đã nói với cô ta sai số. Tất nhiên, đó cũng là bởi vì cô ta lừa dối tôi trước. Ồ đúng rồi, sao hôm qua anh không nói với tôi? Đây không phải là ở trong phòng ngủ một ngày quên rồi sao? Xem ra trong người chơi cũng có rất nhiều nhân vật tàn nhẫn, cho dù là một tiểu lâu ly cũng không thể xem thường. Thật là khủng khiếp. Trương Phi đâu? Sao không thấy anh ta ra ngoài ăn gì? Chắc là về phòng rồi. Có chuyện gì muốn thảo luận không? Tôi sẽ gọi anh ta ra. Không cần gọi anh ta không có ở đây. Ý anh là sao? Vậy tôi sẽ nói thẳng. Chúng ta xóa sổ Trương Phi đi. Cô ta quá khả nghi. Hình như không làm gì cả, nhưng hình như đã làm hết rồi. Đó không phải là cô ta sao? Ồ, vẫn đang ăn mà. Đây không phải đang chờ bạn sao? Chờ tôi? Thật ra không cần đâu, các bạn đói thì có thể ăn trước. Điều tôi muốn nói là, bạn có cảm thấy người trung niên kia biểu hiện rất kỳ quái? Ý anh là sao? Người nghi ngờ hắn. Hắn không đáng ngờ sao? Từ đầu đến giờ, ngoài việc đồng ý, bạn có thể nhớ anh ấy đã chủ động làm gì không? À cái này. Và bất cứ khi nào ai đó đưa ra lời khuyên sai, hắn đồng ý nhanh hơn bất cứ ai. Khi Dạ Khắc Nam là như vậy, khi Giang Thiến Tuyết ở đây cũng như vậy. Nói hắn không phải ác quỷ ai tin chứ? Nói đến đây, cô gái tóc ngắn đột nhiên vùi đầu thật sâu. Thật sự ủy khuất khóc lên. Sau khi tôi hứa với bạn, hai chúng ta sẽ thành lập một nhóm. Hãy thành một đội, được chứ? Nói chuyện một chút. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Đêm đã qua. Số người còn lại hiện tại là 8 người. Số người bị loại đêm qua là 2 người. Không phải anh ta không có đồng đội sao? Sao còn sống qua đêm qua? Vậy 2 người bị loại kia là ai? Chắc là đội 3 người đó. Sau tất cả, đội đó đã bị loại trước đó. Bây giờ cho dù là loại bỏ 2 cái, hình như cũng rất bình thường. Nhóm 3 người, nhưng kể cả họ, làm sao có thể loại bỏ 2 cái? Đồ ngốc, anh ơi, anh không hiểu sao? Miễn là anh và Bi hợp tác để lừa dối Si. Anh đang hợp tác với Si để lừa dối phân Bi là được rồi. Vậy vẫn có chút không đúng. Nếu thật sự là như vậy, vậy cái đội này chẳng lẽ không muốn sống nữa sao? Loại bỏ đồng đội, tiếp theo anh tìm ai để đổi số? Vậy anh nghĩ tại sao anh ta sống sót? So với cái này, ai sẽ là người chiến thắng đây? Tóm lại, có lẽ là một lần như vậy. Ý anh là, không chỉ Trương Phi hợp tác với 2 người khác, 2 người kia cũng vậy. Đúng vậy, cũng không cần hỏi tôi làm sao tôi biết được. Dù sao nguồn tin tình báo cũng rất đáng tin cậy. Đây là chứng nhận rằng đáng tin cậy mà chính tai tôi nghe được. Nghe các anh nói vậy. Vậy có phải ác quỷ đang ẩn náu trong 2 người đó không? Sau tất cả, 2 người họ cùng nhau loại bỏ rất nhiều người. Ai biết được, có lẽ họ chỉ là những kẻ biến thái. Cũng có thể, dù sao bạn cũng không thể vì người ta có nhiều tâm nhãn, thủ đoạn tàn nhẫn thì cho rằng hắn là ác quỷ đi. Chúng tôi xác nhận lại kế hoạch thông quan đi. Đầu tiên, chúng ta sẽ bắt đầu với đội 4 người. Có 4 người, và trò chơi đã đến giai đoạn này. Bên trong chắc chắn đã có một ngôi sao rồi. Nhưng còn đội 2 người kia thì sao? Thành thật mà nói, họ không dễ dàng. Đồng đội trước đây của tôi đang liên lạc.
Họ chết sau đó. Tôi nghi ngờ họ đã nói dối anh ta. Vì vậy, hãy để sau đi, chúng ta sẽ bắt đầu với 4 người đó. Đợi đến khi bọn họ bắt đầu đào thải người, sau đó, tự nhiên sẽ gây ra hiệu ứng bướm. Được rồi, tất cả đều nghe lời bạn. Nhưng có một điều tôi phải nhắc cô. Nếu trong thời gian tới, có người nói với cô những con số khác với tôi, đừng tin. Phải biết, chúng ta là những người bị trói trên một chiếc thuyền. Bất kể là ai, loại bỏ một người khác cũng tuyệt đối không sống được. Tôi hiểu. Chúng ta chỉ có thể tin tưởng lẫn nhau để đảm bảo sự sống còn của mình. Và theo quy tắc, cho dù người thật sự là ác quỷ, tôi cũng sẽ tin tưởng bạn vô điều kiện. Tại sao vậy? Bởi vì ác quỷ cũng cần đồng đội phải không? Ha ha ha. Tôi có linh cảm, hai chúng ta sẽ là người cười cuối cùng. Dưới đây là phần thi thưởng. Xin hỏi tối nay có ai bị loại không? Người đoán đúng có thể được bà già nấu cho. Cái miệng tỏ yêu thích của bạn. Chào mừng bình luận tích cực. Đêm đã qua. Số người còn lại hiện tại là 6 người. Số người bị loại đêm qua là 2 người. Tôi nói hai vị, các vị không định giải thích một chút sao? Vì sao hai người này bị loại tối qua? Ý bạn không phải là hai người đó là chúng ta lừa gạt phải không? Đừng giả vờ nữa. Bạn còn có thể có ai nữa? Hai anh em đó không thể giết nhau được. Thì ra hai người bọn họ là tin tức như anh chị em đều biết. Nhưng chúng tôi cho đến vừa rồi còn chưa biết nữa. Bạn nghĩ rằng một cái cào bạn có thể che giấu mọi thứ không? Đừng đùa nữa. Hai người kia rõ ràng là của các bạn. Cậu đang nói cái quái gì vậy? Làm sao có thể là chúng tôi? Chúng tôi không giống các bạn. Có gì khác nhau? Các quy tắc của trò chơi này chỉ có người chơi giết quỷ mới có thể thông quan. Vì vậy, miễn là bạn vẫn nghĩ về thông quan, nhất định sẽ nói dối. Về điểm này, tất cả chúng ta đều giống nhau. Sao anh lại nói thế? Tất nhiên là bởi vì chúng tôi không thể lừa dối họ. Chắc các bạn chưa biết, cô bé nhỏ kia từng lừa dối đồng đội cũ của tôi. Thử hỏi trong trường hợp này, cho dù chúng ta muốn lừa họ, nhưng họ có tin chúng ta không? Ngươi cái gì mà ngươi? Đừng tưởng rằng giả vờ như vậy là được rồi. Kẻ giết người giết họ không phải là bạn sao? Cậu nói gì? Được rồi, đừng nói nhảm nữa. Con người là của tôi. Ha ha, bạn thừa nhận là được rồi. Hai người đó thật sự là của anh. Anh Mao, tại sao vậy? Cậu không đùa chứ? Chỉ đùa thôi. Tôi thấy tất cả các bạn đều rất lo lắng, chỉ để làm dịu bầu không khí thôi. Đùa thôi. Tôi sợ không phải nói sự thật qua trò đùa. Nếu các ngươi không ngu ngốc đến mức đó, hãy lắng nghe một lời nhắc nhở tử tế của tôi. Ma quỷ đang ẩn nấp giữa 4 người. Tôi hy vọng người chơi, các ngươi có thể hiểu cái gì gọi là tiếc mạng. Hãy chăm sóc bản thân trước đi. Đừng đến ngày mai tôi phát hiện ra bạn đột nhiên không còn nữa. Vậy thì không vui đâu. Bạn có muốn anh đây giúp bạn một việc không? Tôi sẽ cho bạn biết số ngay bây giờ. Đối phó với người thành công độ nhanh nhẹn thêm 1. Số lần còn lại là 1 lần. Xin lỗi, tôi vẫn đùa thôi. Ta sẽ không cứu một tên ngốc như người. Cậu không cần quan tâm, chỉ là một vài lời trẻ con dẻo rắc bất hòa thôi. Tôi biết. Cái đó gọi là Mao tử. Mặc dù bề ngoài vẫn có vẻ kiêu ngạo như vậy, làm bất cứ điều gì hắn muốn. Nhưng anh không nghĩ anh ấy mất bình tĩnh sao? Hai trò đùa của anh ta trông có vẻ vô hại, nhưng thực ra không nghi ngờ đó là bằng chứng cho thấy anh ấy đã hoảng sợ. Thật là một người ngu ngốc khi nói những điều như vậy. Ý bạn là hắn làm như vậy sẽ khiến đồng đội nghi ngờ hắn. Nếu tôi là đồng đội của anh ấy, chắc chắn sẽ nghi ngờ anh ta, ngay cả khi họ đã tin tưởng. Nhưng bây giờ chỉ còn lại 6 người. Dù chỉ là chuyện nhỏ, cũng đủ để từ từ lăn của cầu tuyết. Hơn nữa mấy người bọn họ chỉ quen nhau 10 ngày. Thật sự sẽ có thứ như tin tưởng tồn tại sao? Có chuyện gì vậy? Sao không có gì? Không thể đến nói chuyện với bạn sao? Đêm đã qua. Số người còn lại hiện tại 5 người. Đêm qua có một người bị lại. Nếu các ngươi đều không nói chuyện, vậy tại sao tôi không hỏi một câu trước? Bạn nghĩ sao? Gã thanh niên mồm mép tối qua bị đào thải như thế nào? Không phải đã rõ rồi sao? Ngoại trừ người phụ nữ này là đồng đội của anh ta, còn có thể có khả năng gì khác? Mặc dù không biết giữa hai người chuyện gì đã xảy ra, tại sao bạn lại đột nhiên nói dối anh ta? Nhưng sự việc bên trong cũng chỉ có người có năng lực này gạt hắn không phải sao? Không, tôi không nói dối. Tại sao? Tại sao anh ta bị loại? Rõ ràng anh ta đã nói với tôi, không bao giờ tin bất cứ ai trừ tôi. Tại sao vậy? Ha ha, đến bây giờ bạn vẫn muốn giả vờ là sao? Bạn nghĩ chỉ cần giả vờ như thế này, chúng tôi sẽ tin cô chứ? Cô quỷ à? Đợi đã, tôi nghĩ chuyện này không đơn giản như vậy đâu. Ý anh là sao? Cậu không nghĩ điều đó lạ sao? Ma quỷ cũng cần đồng đội. Nếu
Nếu anh ấy loại bỏ đồng đội của mình, vậy ai sẽ cho anh ta biết con số tiếp theo? Ý anh là sao? Ma quỷ không thể là cô ta, ác quỷ không ngốc đến mức lừa dối đồng đội của mình, phải không? Vì Nhất Vẫn, ý cậu là gì? Có phải muốn nói rằng con quỷ thực sự ẩn giữa bốn chúng ta? Ông đang nghi ngờ ai? Sao không nói thẳng ra đi? Tôi không nghi ngờ ai cả, chỉ là nói ra sự thật thôi. Chẳng lẽ tôi nói có gì không đúng sao? Tất nhiên những gì bạn nói không đúng. Bạn vừa nói sau khi đồng đội của Trương Phi chết sẽ không ai nói với anh ta những con số. Vì vậy, anh ta không thể là một con quỷ, phải không? Vậy thì sao? Nếu như nói ngoại trừ cái kia miệng khắp khảnh người, có những người khác đã bí mật hợp tác với anh ta. Và người này có thể là bạn không? Vậy là anh đã nói rõ là nghi ngờ tôi rồi. Ngươi không thể bị nghi ngờ sao? Tôi đã nghi nó kỳ lạ. Tại sao hai anh em đó lại không có? Nhưng bây giờ tôi có lẽ đã hiểu rồi. Chú Trương Siêu, chú Vi, chú đừng. Ngoại trừ anh, bốn người chúng ta đã từng gặp nhau ngoài trò chơi này. Nhưng còn anh thì sao? Đừng nghĩ rằng bạn là một nhỏ đủ. Tôi không quan tâm các người nghi ngờ ai, bất kể ai đã làm việc với ai. Nhưng vì chúng ta vẫn là một đội, vậy thì hãy nghe lời tôi. Đầu tiên, về mặt lý thuyết, Trương Phi chắc chắn sẽ chết đêm nay. Trường hợp tốt nhất là sau khi anh ta chết, trò chơi này sẽ kết thúc. Vậy thì chúng ta sẽ chia tay nhau. Bất kể chuyện gì đã xảy ra, nó không còn quan trọng. Nhưng nếu trò chơi vẫn chưa kết thúc sau khi anh ta chết. Nói đến đây, chú mèo nhìn họ thật sâu. Đồng thời âm thanh cũng dừng lại ở đây. Nhưng những người ở đây, mọi người đều biết anh ta sẽ nói gì tiếp theo. Thế thôi, có chuyện gì cũng đợi đến ngày mai nói sau. Tại sao? Bởi vì đồng đội của tôi đã chết. Không phải cũng phải chết sao? Tôi không phục. Tôi không phục. Nói đi, bạn tin tôi có việc gì vậy? Mặc dù họ đã về phòng, nhưng nếu như bỗng nhiên có người đói không đến xem, tin thấy chúng tôi cô đơn nam quả nữ ở đây sợ là nói không rõ ràng. Không, làm ơn nghe tôi nói đi. Ít nhất hãy cho tôi một cơ hội để nói chuyện, chỉ một lát thôi được không? Được rồi, bạn nói đi, bạn thật thông minh. Chắc là biết tôi không thể là ác quỷ. Vậy thì sao? Tôi cầu xin bạn cho tôi biết số hôm nay. Tôi thật sự không muốn chết. Những gì bạn nói tôi tự nhiên cũng hiểu. Về lý thuyết, tôi không nên để cô chết như vậy. Nhưng mà cái gì? Nhưng tôi từ chối, bởi vì tôi mới là con quỷ đó. Tôi mới là con quỷ đó. Đối phó thành công, thể lượng tăng 1. Chỉ còn một cặp duy nhất. Xin lỗi, tôi thấy không khí quá căng thẳng nên tôi nói đùa thôi. Động tác lùi nửa bước của bạn có nghiêm túc không? Cô có gì muốn nói không? Còn có Trương Siêu và tôi cũng đã gặp nhau trong thực tế. Tôi đã tìm thấy anh ta thông qua các mối quan hệ chính thức. Lúc đó chúng tôi không có nhiều người mới, nhưng chỉ có tôi và anh ta trong cùng một trò chơi. Nói vậy đi. Danh tính của Trương Siêu trong thực tế khá chính thức. Vì vậy, trong sự hiện diện, bốn người chúng ta ít nhất cũng đã từng nhìn thấy bên ngoài trò chơi này. Điều này không chứng minh được sao? Không ai trong chúng ta là ác quỷ sao? Sau đó, tôi đoán bạn có điều gì đó để nói. Thằng bé còn lại chắc chắn là một con quỷ. Điều này cũng phù hợp với logic của trò chơi này, không phải sao? Ma quỷ chỉ có thể giả dạng thành không ai có thể nghi ngờ sự tồn tại như vậy mới càng có tính lừa đảo. Cậu bé đó không phải là một sự tồn tại như vậy sao? Nói cũng đúng, vậy bạn muốn số phải không? Vậy thì tôi sẽ nói cho bạn biết số của bạn là 4. Về phần ngươi tin hay không, vậy thì không phải việc của tôi. Có một điều thú vị phải không? Hai anh em kia rõ ràng là biết nhau, hơn nữa còn có quan hệ huyết thống thân thiết. Tại sao họ đột nhiên bị đào thải? Có thể là bị lừa, hoặc có thể là thật sự nảy sinh nghi ngờ lẫn nhau. Dù sao trong trò chơi này, điều gì cũng có thể xảy ra. Không, họ không thể ngu ngốc như vậy. Ngay cả tôi cũng có thể sống đến bây giờ. Làm sao họ có thể bị lừa dối, hay là lừa dối nhau? Điều này là hoàn toàn không thể. Nhưng ngoài ra, hình như cũng không có khả năng nào khác. Không còn nữa sao? Nhưng bây giờ bạn đang làm gì vậy? Cô quỷ. Sao có phải là không ngờ tới không? Tôi sẽ ở chỗ bạn đột nhiên ra tay, đột nhiên quay lại. Nhưng nói đến diễn xuất, hôm nay bạn làm rất tốt, thật hoàn hảo. Nhưng nó vẫn tệ hơn một chút so với bạn phải không? Ha, gần như một chút. Bạn cũng rất biết cách đặt vàng lên mặt mình. Xin lỗi, so với tôi, cô còn tệ hơn nhiều. Biểu cảm của Trương Phi có vẻ vô cùng u ám. Trên thực tế, cho đến bây giờ hắn vẫn còn rất nhiều chuyện không hiểu. Cô có nghĩ tôi sớm biết cô là ác quỷ không? Và tất cả những gì tôi đã làm đều là đang diễn kịch với cô mà thôi, phải không? Xem ra cậu vẫn chưa hiểu. Nếu tôi nói
Cho đến vừa rồi, khi anh đẩy tôi vào phòng, tôi mới thực sự xác định được danh tính của bạn. Ý anh là anh cố tình làm thế. Cậu đang cố tình chờ tôi đưa cậu vào phòng. Đẩy đi. Đây không phải là nói nhảm sao? Tôi không có đọc suy nghĩ, cậu không làm thế. Làm sao tôi có thể chắc chắn bạn thực sự là ác quỷ? Nhưng tôi gần như có thể nghĩ ra, rất có thể bạn sẽ làm như vậy. Nếu không anh nghĩ tôi vừa mới ý định ở lại phòng chứa đồ để làm gì? Cô đã biết rồi. Không thể nào, bạn không phải là người mới sao? Và khả năng của bạn là biết trước tương lai. Cái gì tiên đoán tương lai? Đầu óc cậu có vấn đề gì không? Tất cả chỉ là diễn xuất đơn giản thôi. Đơn giản thôi, bạn bắt đầu từ ngày thứ 10. Tất cả đều sống trong trạng thái tôi đã đặt ra. Trong trạng thái đã đặt sắp đặt. Không thể nào. Thất bại lớn nhất của bạn là đêm ngày thứ 9, bạn đã ra tay với anh em đó. Nếu tôi đoán không sai, chắc là bạn đã sử dụng thủ đoạn như ngày hôm nay. Đầu tiên là giả vờ làm gì đó với giao tiếp trong trò chơi. Miễn là bạn có kỹ năng diễn xuất, lại có thể nói chút chuyện tử tế, họ cũng sẵn sàng nói chuyện với bạn. Dù sao cũng không ai ngờ tới ác quỷ thực sự có khả năng trực tiếp giết người chơi. Đồ ngốc, cô ta nói anh sẽ tin. Anh quen rồi à? Các đồng đội cũ của anh ấy chết như thế nào? Tại sao đồng đội của anh ấy có nghĩa là hắn đã hợp tác với gã miệng công đó? Đó không phải là bởi vì cô ta đã thiết kế tất cả những thứ này sao? Em nghĩ nhiều quá nhiều rồi. Đồng đội của người đàn ông miệng cong rõ ràng là bị ngươi lừa chết, không phải sao? Tôi thực sự bị thuyết phục bởi trí thông minh của anh thật sự tin cô ta thay vì tin em sao? Chẳng phải lúc đó cô ta không tin tưởng đồng đội của mình sao? Rõ ràng là có người thứ ba cắm vào. Mà người này có lẽ chính là Trương Phi này. Thì ra là như vậy. Nếu xin lỗi vì lời hợp tác, chúng tôi sẽ không hợp tác nữa. Nếu cô thật sự nghi ngờ đó là hắn, đi tìm mấy người kia đi. Là như vậy, tôi muốn các bạn suy nghĩ lại. Có gì để xem xét không? Không nghe thấy em gái tôi nói sao? Chưa nói xong, đứng trước mặt họ, trông Quân giữ nụ cười thân thiện, nhưng đột nhiên lao ra, đẩy hai người vào. Trong phòng, anh trai của bạn là một kẻ ngốc. Cho dù là ném ngươi ra ngoài thì sao? Cuối cùng, hắn cũng chỉ là để ngươi hưởng thụ thêm vài giây nữa. Nỗi sợ hãi trước đây vẫn sẽ không thay đổi sự thật là hai người đã chết cùng nhau, phải không? Tất nhiên là không. Anh trai tôi, hắn chỉ giữ lời hứa sẽ bảo vệ tôi khi chết. Và tôi sẽ không bao giờ xấu tính với bạn như vậy. Thước đo từng năng lượng thấp có một chút sợ hãi. Dám đánh cược với tôi không? Đồ ngốc như mày. Chắc chắn sẽ còn tệ hơn cả cái chết của tôi, tệ hơn gấp vạn lần. Vậy hả? Vậy thì cậu cứ mơ mộng đẹp như vậy đi. Ngày thứ 10, khi tôi tìm thấy hai người đã chết, khi đó là anh em. Về cơ bản tôi có thể xác nhận, ác quỷ có thể sử dụng bằng các phương pháp khác ngoài lừa dối. Và hành động của bạn hôm nay đã cho tôi biết thực lực của ngươi không mạnh. Ít nhất khi sử dụng cơ thể hiện tại của bạn là như thế này, mọi thứ đều chứng minh bạn chỉ là một những kẻ nhỏ bé thích chơi trò lừa bịp thôi. Vì vậy, khi tôi đứng trước mặt bạn, cậu cũng nên hiểu, cái chết của bạn đã gần kề rồi. Khoảnh khắc này, khuôn mặt nhỏ bé bất khuất của cô gái nhỏ giống như lại xuất hiện trước mặt Trương Phi. Trong đó có cánh, có sự bướng bỉnh và sự chế giễu sâu sắc. Giọng nói kia cũng dường như lại vang lên, đồ ngốc như mày. Chắc chắn sẽ chết tồi tệ hơn tôi, tệ hơn gấp vạn lần. Không thể nào, kế hoạch của tôi sẽ không sai. Nếu anh biết cách tôi đánh người thì sao? Cậu không thể đột nhiên nghi ngờ tôi được. Các người rõ ràng là sắp sụp đổ rồi. Không phải tôi vừa nói rồi sao? Diễn xuất của cô còn tệ hơn nhiều so với tôi. Không thể nào. Tôi sẽ giúp bạn nhớ lại. Cô có nhớ sáng ngày thứ 10, trò đùa đó? Đùa thôi, lúc đó tôi đã nói đùa. Cô nghĩ tại sao? Cô muốn tôi nghĩ nhóm của bạn đã bắt đầu xuất hiện vết nứt. Nhưng làm sao có thể? Chẳng lẽ ngươi thật sự có thể trong thời gian ngắn như vậy nghĩ đến nhiều thứ như vậy? Thực ra cũng không khó như bạn nói đâu. Lúc đó tôi chỉ là thử thôi. Thử xem cũng không tốn tiền phải không? Nhưng anh không sợ sao? Thực sự có vấn đề về lòng tin giữa 4 người. Cô không phải con người, cô biết cách tin tưởng sao? Hơn nữa, tôi chỉ cần nói rõ suy nghĩ của tôi với họ, họ cũng không có lý do gì để nghi ngờ tôi. Nói như vậy đi, người đàn ông tên Vì Nhất Mẫn đến tìm tôi cũng đang diễn, chỉ để làm cho tôi cảm thấy giữa 4 người đã xuất hiện dấu hiệu không ổn định. Đúng vậy, và tôi đã nghĩ ra rất nhiều khả năng. Ví dụ như bạn cố gắng lừa dối người duy nhất đến cửa. Nhưng đó là kế hoạch tôi. Có lẽ anh sẽ không làm thế. Đương nhiên còn có chung sách, chỉ là tiếp tục chờ đợi thời cơ. Có lẽ chúng ta sẽ tự sụp đổ. Cũng có thể cuối cùng bạn đã chọn một chiến lược tốt nhất. Đó cũng là một cách để chiến thắng trong nguy hiểm. Lừa dối đồng đội của bạn và làm cho sự nghi ngờ giữa bốn chúng tôi tiếp tục sâu sắc hơn. Sau tất cả, về mặt lý thuyết so với nghi ngờ cô, chúng ta nên nghi ngờ đồng bọn của mình. Cô chẳng phải cũng nghĩ thế à? Thế là đến ngày thứ 11, cũng chính là ngày hôm nay, có buổi sáng, màn trình diễn nội dung nhóm tuyệt vời này. Rõ ràng là cô đã tin vào điều đó và cảm thấy kế hoạch của mình đã tiến thêm một bước nữa. Nhưng thật đáng tiếc, những gì cô nghĩ chỉ là những cô nghĩ. Ha ha ha. Ngay cả khi bạn nói đúng, cho dù anh nói tôi là ác quỷ, ai có thể tin 100%?
Đã đến lúc này rồi, vẫn còn miệng cứng nói chẳng ra. Nếu bạn không có chiếc gương này ngay từ đầu, vậy thì đồ quỷ dữ ngoài việc có thể bí mật giết người chơi, có gì khác biệt với chúng tôi? Làm sao mà có thể? Chính xác thì anh lấy nó khi nào? Cậu điên rồi, làm tôi đi, anh cũng sẽ bị trò chơi xử phạt. Đừng giả vờ nữa, chị ơi, trong quy tắc chỉ nói không được giết người chơi, nhưng anh có nghĩ mình là người chơi không? Anh Mao vừa xảy ra chuyện gì vậy? Tôi thấy hình như anh đã đấm anh ta. Vậy đó, vậy đúng thật khốn nạn mà còn tỏ vẻ khổ tâm. Nhưng anh Mao, nếu ác quỷ có một cái gương, chẳng phải ngay từ đầu hắn đã bất khả chiến bại sao? Vậy kế hoạch của hắn có ý nghĩa gì? Cậu nghĩ nhiều quá, điều đó là không thể. Thử hỏi nếu tôi nói dối bạn nhưng bạn không bị xử phạt, cậu đoán xem tôi có nghi ngờ cậu là ác quỷ không? Cần xong rồi, cũng đến lúc kết thúc rồi. Chúc mừng người chơi đã thông quan. Sức mạnh phần thưởng, tự do nhận được điểm tăng cường. Thời hạn ngày mồng 7 ngày, bắt đầu gửi sau 120 giây. Cậu đang làm cái gì vậy? Lấy đồ ăn chứ làm gì nữa. Những thứ trong trò chơi có thể mang ra thế giới bên ngoài, cậu không biết sao? Nhưng tôi thực sự không hiểu cậu làm như vậy làm gì. Hóa ra là như vậy. Không né tránh. Trương Siêu trao đổi vài câu với mấy người. Sau khi chạm vào một cái gì đó trong thực tế, một âm thanh lạnh lẽo vang lên, bắt đầu truyền đi.